Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I'll explain part C and part D and part E of this unit number 5. And this unit is about articles and order determiners. So here is part C, D and part E. So it's a quite long video, so please bear with me. Ở video này mình sẽ giải thích cái phần C, D và E trong bài số 5 Articles and Other Determiners trong cuốn sách mà English Grammar G1 mà mình viết. This is one, of course, in my book English Grammar G1 that I wrote. So it's quite a long video. Video là khá dài nhé, 3 tiếng á. Cho nên các bạn cố gắng theo mình nha. Okay. So let's do, okay, so before you watch the explanation for these parts, please do these exercise first. Trước khi các bạn xem cái lời giải cho những cái bài này thì làm ơn các bạn hãy làm những bài này trước rồi mới coi lời giải. Okay, so let's do 1.4 now. So there is a mistake with articles in some of these sentences. You need to correct them. Thì bài 1.4 nó yêu cầu là có một cái lỗi sai với những cái mạo từ ở những cái câu này thì các bạn phải sửa chúng. So we have 20 different sentences, có khoảng 20 câu đó. Okay, so number 1, my sister is a pole dancer. My sister is a pole dancer because we are talking about the profession of someone, the job someone does. So you need a or an here, here. Mình đang nói về cái nghề nghiệp một người nào đó thì phải có a, an hoặc là thường là a, an, okay? It's usually a, an when you talk about a job someone does. Số 1 là phải có a ở đây. My sister is a hoặc a pole dancer. Chị gái hoặc em gái tôi là một người múa cột. Number 2, I saw your father on an app one day. He was quite active on the app that I think most guys in town know him. The app, because here first we mentioned an app, we introduced an app first, and now the people know exactly what app we're talking about. So here it received a definite article, the app. Cái chỗ này lần đầu tiên mình nhắc đến một cái app nào đó, app trên điện thoại nào đó thì là người ta đã biết rồi. Cho nên qua câu thứ hai thì mình nói về cái app đó, mình phải có mạo từ xác định the ở đây. Was quite active on the app. Mới đúng nha. That I think most guys in town know him. Tôi thấy ba anh trên app một ngày nào đó. Ổng đã khá là active, ổng đã khá là hoạt động nhiều trên cái app đó. The app. Cho nên tôi nghĩ phần đông mấy anh trai trong thị trấn này biết ổng đó. Well, of course, this is a funny situation. This is a very funny situation. Một tình huống khá là vui, khá là mắc cười. Now, number 3. Clara would like to tell you about a is fine. About a brand new solution to the issue, because here you're talking about the new solution for the first time, and maybe the people know about the issue already and in the context. So that's why here is the issue, but a brand new solution. So in the context of this question, people know about the issue already. So that's why it's a brand new solution but the issue. Tôi mong muốn Clara muốn nói cho các bạn biết về một cái giải pháp mới, một cái giải pháp hoàn toàn mới cho cái vấn đề này. Thì trong cái ngữ cảnh của câu này có vẻ như người ta đã biết về cái vấn đề đó rồi. Người ta đã biết về cái vấn đề đó rồi, cho nên vấn đề đó mang tính xác định, dùng mạo từ xác định the. Nhưng mà một cái giải pháp là cái lần đầu tiên mình nhắc đến nó phải là dùng mạo từ không xác định a, an không? So number 4 is correct. Số 4 là đúng nè. Số 4 đúng. There's a mango in the fridge in case you want to make a mango salad. Có một cái trái xoài trong tủ lạnh. So we talk about it in the first time, of course we use a, an.
nói lần đầu tiên thì mình có an như thế này. Có một cái trái xoài trong tủ lạnh. Trong trường hợp anh chị muốn làm một cái đĩa salad xoài, làm một cái đĩa salad xoài. Want to make a mango salad. So mango salad is first time, so use an. And also an also means number one. So in case you want to make one mango salad, so you can use an here. Cái chữ an nó còn có nghĩa là số 1 nữa nha. Cho nên trong trường hợp anh chị muốn làm một cái đĩa salad xoài thì có thể dùng an ở đây. So number 4 is correct. Số 4 là đúng. Number 5. Out of many new developments in our facilities this year, a salary rise or a salary or a salary raise is the most exciting one. Cái chỗ này là phải dùng a tại vì đứng trước chữ s này là một phụ âm nè. So before a noun that starts with a consonant, you have to use a, you have to use or a. So because a salary raise is actually one of the many developments that we talk about. It belongs to a group, right? One of the many. Trong nhiều cái sự phát triển mới trong cái cơ sở vật chất năm nay, một cái sự gia tăng về lương tháng là cái mà hào hứng nhất. Thì nó là một trong những cái nào đó thì mình phải dùng a ở đây. Một trong những cái trong một nhóm. Remember? One of the many in a group. One of the many developments. So number 6. Tuberculosis. Tuberculosis is the disease. Tuberculosis is a disease or a disease caused by the multi-drug resistant bacteria. So it's a disease, so out of many disease, right? Nó là một cái bệnh lao, nó là một cái bệnh được gây ra bởi cái vi khuẩn siêu kháng thuốc, đa kháng thuốc chứ một là đa kháng thuốc. Nó là một trong những bệnh. It's one of the many things, so that's why it's a disease. Nó phải là a disease nha, a disease tại vì một trong những cái mà trong một nhóm. Okay, the multi-drug resistant bacteria, Mycobacterium tuberculosis. Cái tên của nó là vậy, cái tên vi khuẩn. This is the name of bacteria. Number 7. So number 6, you can also understand that there are many kind of diseases and tuberculosis is one of them. So that's why you use a disease. Mình có thể hiểu cái số 6 này là có nhiều loại bệnh lắm, thì một trong những cái bệnh đó nó chính là cái bệnh tuberculosis, thì dùng mạo từ xác định, dùng mạo từ không xác định a ở đây. Okay, number 7, scientists in general. We want to talk about scientists in general here, not any group of scientists. So that's why there's no article here. It's just scientists are trying to discover the working mechanism of this new drug. Cái số 7 này mình chỉ muốn nói về những nhà khoa học nói chung thôi, chứ không muốn nói một nhóm nhà khoa học cụ thể nào cả. Và nó là số nhiều cho nên là không có mạo từ gì hết, không có an, không có đờ luôn, không có giờ luôn. So scientists are trying to discover the working mechanism of this new drug. And the working mechanism in particular, that's why you have a definite article in here. We want to specify what working mechanism is the working mechanism of this new drug. Cái chỗ này không muốn nói về nhà khoa học cụ thể nào cả, cho nên không hề có mạo từ gì hết, nó chỉ là scientist, có s thôi. Và nó là số nhiều nữa. Còn cái chỗ này mình muốn nói cụ thể là cái cơ chế hoạt động của cái gì, cho nên mình phải dùng mạo từ xác định giờ ở đây, đó là cơ chế hoạt động của cái thuốc mới này. Cụ thể mà. Ok, những nhà khoa học đang ráng mà phát hiện ra được cái cơ chế hoạt động của cái thuốc mới này. Number 8. Come on, Sarah. We need to join the party now as all of our friends are already here. So, in the context of this question, both of them know what party they are talking about. Trong cái ngữ cảnh của cái câu này, cả hai người đều biết được là cái đang nói về cái tiệc nào
cho nên là mình dùng mạo từ xác định the. So the definite article the need to be applied here. Come on, Sarah, we need to join the or the party now as all of our friends are already here. Nào, Sarah, lẹ. Nào, Sarah, chúng ta cần phải tham gia cái buổi tiệc ngay bây giờ, bởi vì tất cả bạn bè chúng ta đều đã ở đây hết rồi. Đều đã ở đây hết rồi. Number 9. Also, you can understand it in this way. Both of these people in this context are at a party now. They are at a party now. So it's clear which party that I meant. Mình có thể hiểu là cả hai người này đều đang ở cái buổi tiệc đó luôn, cho nên người ta sẽ biết rõ là cái buổi tiệc nào nó xác định. So they know exactly what party. It's definite article, the party. So number 9, in the mid-20th century, penicillin was discovered. Because there's only one 20th century, right? So you must use a definite article, the, in here. Nó chỉ có một cái thế kỷ 20 thôi, cho mình phải đặt cái chữ the ở đây. In the mid-19th century, in the mid-90th century, số thứ tự. Ở giữa thế kỷ 20, cái thuốc penicillin, thuốc kháng sinh penicillin đã được phát hiện ra. Number 10. The president, because there's only one president in the country, so that's why you need to use a definite article the in here. Chỉ có một tổng thống thôi trong một đất nước, cho nên phải dùng mạo từ xác định the ở đây. The president has decided to use nuclear weapons against the terrorist threat. Tổng thống đã quyết định sử dụng vũ khí hạt nhân chống lại cái nguy cơ về khủng bố. So in this context, nuclear weapons in general. So we don't want to talk specifically what nuclear weapons. So that's why there's no article in front of nuclear weapons. Trong trường hợp này, cái nuclear weapons nói chung thôi, vũ khí hạt nhân nói chung thôi, mà không muốn nói về cụ thể là vũ khí hạt nhân nào, cho nên nó không có mạo từ. Và trong cái trường hợp này, cái ngữ cảnh này, người ta biết rõ là cái nguy cơ khủng bố nào người ta mới dùng vũ khí hạt nhân. Biết rõ luôn, cho nên phải dùng mạo từ xác định the đứng trước cái terrorist threat. In this context, of course, they know exactly what terrorist threat is. So that's why they decided to use nuclear weapons. So that's why it's definite. You have to use a definite article, the in here, in front of terrorist threat. 11. Moment, please. It can be hard to decide whether you should choose to learn how to play the guitar or the piano. Because when you want to talk about playing a musical instrument, you should use a definite article the before that, the instrument, you know. Khi nói về cái chơi một nhạc cụ nào đó, mình phải dùng mạo từ xác định the đằng trước cái tên nhạc cụ. It can be hard to decide whether you should choose to learn how to play the guitar or the piano. Có thể khó mà xác định, có thể khó mà quyết định liệu mà các bạn nên chọn học cách chơi guitar hay là piano. Phải có the nha, the guitar or the piano. Number 12. Dramas like this is the best way to ruin the day. Because you are using the superlative adjective best here, so there must be the before that. Mình sử dụng cái tính từ so sánh nhất, superlative adjective ở đây, best, cho nên phải dùng con the đằng trước. And this is dramas in general, I think. So that's why here there's no need for any article. Và cái chữ drama nói chung số nhiều nữa, cho nên là chỗ này không cần thiết phải dùng mạo từ xác định hay là không xác định đây. Dramas like this is the best way to ruin the day. Những cái cung đấu hỉ nộ ái ố, những cái chuyện drama như thế này là cái cách mà tốt nhất để mà phá hủy, để mà làm hư một cái ngày, để làm cho một cái ngày trở nên tồi tệ. Number 13.
We harbor no hatreds against the common people, but we do against the government. There's only one government in every country, so you should use the definite articles the here. Chỉ có một cái chính quyền trong từng đất nước, thường như vậy. Cho nên là mình chỉ phải dùng mạo từ xác định the đằng trước, the government here. Và những người thông thường, những người thường thì mình thường là có cái the đằng trước common people, the common people. Tại vì những người thường nó cụ thể những người thường, một cái nhóm nào đó cụ thể. So when we want to talk about a particular group that is the common people, you have to use the definite article the in here, or the. Muốn nói về nhóm cụ thể là những người thường đấy, phải có the ở đây. We harbor no hatreds against the common people, but we do against the government. Chúng tôi không có chứa chấp, hay là chúng tôi không có để trong bụng, chứa trong bụng của chúng tôi không có để bụng bất kỳ cái sự ganh ghét nào chống lại những người thường, những người thông thường, những người dân thường, nhưng mà chúng tôi lại có chống lại chính quyền. Nhưng mà chúng tôi có những cái hatreds, tức là có những cái hatreds, có những cái ganh ghét, có những cái sự ghét bỏ chống lại chính quyền. We means we do harbor hatreds against the government. Chúng tôi có để bụng những cái sự ganh ghét chống lại chính quyền. Okay, number 14. Because Philippines, basically it's clusters of islands that form a country. So it's a group of islands that form a country, so you should use the definite article the before that. Nhớ nha, Philippines là một cái quốc đảo, nó bao gồm 7.000 cái hòn đảo lớn nhỏ, nó tạo cộng thành một cái nhóm nào đó, nó phải có the đằng trước. So the Philippines is a country. The Philippines is a country. Because we want to talk about a country for the first time, right? So you use a in here. Mình muốn nói về một đất nước mà nói lần đầu tiên nữa, cho nên phải là dùng mạo từ không xác định a ở đây. The Philippines is a country that consists of more than 7,000 islands. Islands and islets. Islands, phải là Iceland nha. It's islands and islets. Island and islets. The Philippines là một đất nước mà nó bao gồm hơn 7.000 cái hòn đảo và những cái đảo nhỏ. Number 15. Number 15. 20 countries are listed as belonging to... Oh, sorry, number 15. Số 15 chứ. We travel along the Red River and the Mekong River when we arrive in Vietnam. So the name of river has to have... there should be a definite article the before the river name, but in front of the country name, you should never have an article. Exception is when they form a group, of course, so you have to use the in here. Tên đất nước thì không có mạo từ gì hết, ngoại trừ trường hợp nó tạo thành bởi một cái nhóm nào đó có the như thế này, như the Philippines. Cho nên là chỗ này không có the Việt Nam, chỉ có in Việt Nam thôi. Và tên con sông phải có the đằng trước, cho nên phải là the Red River, sông Hồng, the Mekong River, sông Cửu Long. So 15, we travel along the Red River and the Mekong River when we were in Vietnam. Chúng tôi đi dọc xung quanh sông Hồng và sông Cửu Long khi chúng tôi đã ở Việt Nam. 16. With the surrender of enemy forces, because when we want to say enemy forces plural in general, we don't want to talk particularly about any enemy forces here. Chỗ này là lực lượng của kẻ thù nói chung thôi, chứ không muốn nói lực lượng kẻ thù nói riêng nào cả, không có mạo từ nha. With the surrender of enemy forces. Here, surrender has the because we want to specify the surrender of what. Cái chỗ này cái chuyện mà
đầu hàng này nó xác định, tại vì sao? Muốn cụ thể là cái sự đầu hàng của ai, cho nên nó phải có mạo từ xác định giờ đằng trước. Đó là sự đầu hàng của những lực lượng kẻ thù. With the surrender of enemy forces, peace was once again restored in the Southeast Asia region. Hòa bình nói chung không có mạo từ. Hòa bình chứ không phải là cái hòa bình, chiếc hòa bình, nó không có mạo từ đằng trước. So there's no article before peace. It's just peace, not the peace or a peace, you know. Peace was once again restored in the Southeast Asia region. Here we want to talk particularly about what region. So the Southeast Asia region. It's in this case the Southeast Asia region. Chỗ này ta muốn nói cụ thể vào cái vùng nào, đó chính là vùng Đông Nam Á, cho nên phải có the đằng trước. Cái chữ peace thì không có mạo từ. With the surrender of enemy forces, peace was once again restored in the Southeast Asia region. Với sự đầu hàng của những lực lượng kẻ thù, hòa bình đã một lần nữa được phục hồi ở cái vùng Đông Nam Á. Ok, 17 is correct. Số 17 đúng nè. 20 countries are listed as belonging to the Mediterranean region. The region. Cái vùng nào, cái vùng cụ thể nào. So what region in particular? It's the Mediterranean region. Vùng cụ thể phải có the, mạo từ xác định the. You need an article, definite article, the in here, because you want to talk particularly about what region. It's the Mediterranean region. And here, 20 countries is in plural form already. There's no need for any articles. Chỗ này 20 đất nước nói số nhiều nha, cho nên không cần phải cụ thể có mạo từ gì đằng này cả. So 20 countries are listed as belonging to the Mediterranean region. 20 đất nước đã được listed, đã được đưa vào danh sách như là thuộc về cái vùng địa Trung Hải. 17 đúng. So 17 is correct. 18. The Great Wall of China and the Forbidden City. So when we want to talk about buildings or any particular places that is famous, you have to use the definite article the before that. Khi mà nói về một cái nơi chốn, một cái địa điểm nào nổi tiếng, một cái tòa nhà nổi tiếng, phải có the đằng trước. The Great Wall of China, Vạn Lý Trường Thành, and the Forbidden City, Tử Cấm Thành, were built by the blood and bones of many people. Why the blood and bones of many people? Because this is important information in sentence. It's specific and should have the. Trong cái ngữ cảnh của câu này, cái chuyện mà được xây bởi ai, bởi máu và xương của nhiều người, cái chữ máu và xương này nó là cái điều quan trọng trong cái câu này, trong ngữ cảnh của câu này. Nó phải nhận được mạo từ xác định the không? Built by the blood and bones of many people. The Great Wall of China and the Forbidden City were built by the blood and bones of many people. Vạn Lý Trường Thành và Tử Cấm Thành đã được xây dựng bởi cái máu và xương của nhiều người. 19. I go to work. This is a common expression. Đây là cái biểu đạt thông thường. I go to work. Không có the. There's no the. By bike. Common expression to talk about transportation. Một cái biểu đạt thông thường để nói về chuyện đi lại. I go to work by bike. By bicycle. Sorry, by bike or by bicycle is fine. But yesterday I traveled home on foot. Another common expression. On foot. Mới đúng nha. Since my wife borrowed my bicycle or my bike. Là những biểu đạt thông thường các bạn phải biết. You need to know those common expressions. I go to work by bike. But yesterday I traveled home on foot. Since my wife borrowed my bike. Tôi đi đến nơi làm việc bằng xe đạp. Nhưng mà ngày hôm qua
tôi phải đi về nhà, đi bộ về nhà, bởi vì từ khi vợ tôi đã mượn xe đạp của tôi. Number 20. The name of the lake. The name of lake does not have any article. So it's just Lake Superior, tên của một cái hồ nào đó, tức là một cái lượng nước không di chuyển. So when we talk about an immobile body of water, there's no article. So Lake Superior is located in Canada, and it is one of the most dangerous lakes in the world. So once again, country, no the, no article. Đất nước không mạo từ. And one of the most, because here it is a superlative adjective. So one of the most, tính từ so sánh nhất nè. One of the most dangerous lakes in the world. Okay, once again, Lake Superior is located in Canada, and it is one of the most dangerous lake in the world. Hồ Lake Superior thì được tọa lạc ở Canada và nó là một trong những cái hồ nguy hiểm nhất thế giới. Okay. Alright, now let's come to part 1.5. You have to fill in the gaps with a, an, the. Alright, no articles if no articles needed. Cái này là cái bài 1.5 này yêu cầu là các bạn phải điền một khoảng trống với mạo từ a, an, the. Hoặc là nếu mà không cần có mạo từ mà mới ghi là no article ở đây. Okay. Okay, so this is basically an exercise. It talks about a brief history of the piano. Cái bài này nó nói về cái lịch sử ngắn gọn của cái đàn piano. So just do this one and then, well, I'll explain now, I think. Okay, so number 1, it's no article because we want to talk about pianists in general, not a particular group of pianists. So number 1, no article. Số 1 sẽ không có mạo từ, tại vì chỗ này nó nói về những nghệ sĩ piano hoặc là những người chơi piano nói chung, chứ không nói về một cái nhóm người chơi piano cụ thể nào. Pianists often say that the instrument of piano, it's one of the most complex machine that mankind has ever built. Những người chơi piano thường nói rằng cái công cụ, cái dụng cụ tên là piano á, cụ thể, muốn nói về cái piano cụ thể, cái công cụ nào, công cụ piano cụ thể đó. So we want to talk like specifically about what instrument is the instrument of piano. So we use the here. Cái chỗ này nó nói về piano cụ thể cho nên phải có the instrument ở đây. One of the most complex machine because of course superlative adjective. So the most, tính từ so sánh nhất cho nên phải là one of the most complex machines that mankind has ever built. Number 4 is a piano can have over 12,000 individual components or parts. Một cây piano, cái chữ A có thể có số 1 mà. So A can means one piano. So a piano can have over 12,000 individual components. Một cây piano có thể có hơn 12.000 cái thành phần riêng biệt, cá nhân, thành phần riêng lẻ. Or parts, hay là những cái bộ phận. So we don't want to say like what kind of part, just part in general, so no articles. Số 5 này nó là không muốn nói về những cái chi tiết mà cụ thể nào, cho nên nó chỉ là chi tiết nói chung thôi, không có mạo từ. No articles. So number 6 is needless to say the history of this instrument is a long one. Không cần phải nói cũng biết. Cái lịch sử của công cụ này chứ không phải lịch sử nói chung nào cả. We want to talk specifically what history. It's the history of this instrument. Nó là cái lịch sử gì? Lịch sử của cái công cụ này nè. Cụ thể, cho nên là có the ở đây. It's a long one. Cái lịch sử của cái công cụ này là một cái lịch sử khá là lâu dài. It's a long one. It's one long one. Là một cái lâu dài. Là một cái lịch sử khá là lâu dài. Số 1 á, A.
Okay, so number 8, there are many versions of the piano. Có nhiều phiên bản của chiếc piano. So now we want to talk about piano. Many versions of the piano. Now piano has already been mentioned, so it's definite. It's already mentioned here. So here we know that we are talking about the piano, you know. So you use an article the here. Cái chỗ này mình đã biết là mình đang nói về cái piano rồi, cho nên là có nhiều phiên bản của chiếc piano. Nó phải là there are many versions of the piano. Tại vì mình đã nói đến nó trước rồi. Dùng mạo từ xác định the ở đây. As number 9, as no articles. As engineers and no articles. Musicians had to work together to refine the instrument for many centuries. The instrument here refers to the word the piano. And we know exactly what instrument we're talking about. So we use a definite article, the here. The instrument for many centuries. Cái chỗ này, cái số 9 này là nói về những kỹ sư và những nhạc sĩ nói chung, cho nên không có mạo từ. Đã phải làm việc cùng nhau để mà refine, để làm cho nó trở nên tốt hơn, tốt nhất. Cái công cụ ấy, mình biết rõ mình nói công cụ gì, đó chính là cái the piano, nó refer, nó nhắc lại the piano nè. Cho nên mình phải dùng mạo từ xác định the ở đây. The instrument for many centuries. Đã làm việc cùng nhau để mà làm cho nó tốt hơn cái công cụ ấy cho nhiều thế kỷ. Number 12. In the 18th century, of course, there's only one 18th century. So use the here. So the, sorry. Chỉ có một cái thế kỷ 18 thôi, cho nên phải dùng là the 18th century. 13, it's the piano keys, or because this is plural, so you can use no article. If you want to talk about piano keys in general, you can use the piano keys here if you want to specify that you talk about the keys of the piano or not something else. Cái số 13 này có thể dùng không mạo từ nếu mà mình muốn nói về những cái phím của piano nói chung, hoặc là có thể dùng the piano keys nếu mà muốn nói cụ thể về cái bộ phận những cái phím piano. The piano keys or just piano keys were generally narrower than today's. If you want to talk about piano keys from the 18th century in particular, you use the. Or if you want to talk about piano keys in general, no articles. Cái chỗ trường hợp này á, thì mình có thể nói về những cái piano keys từ thế kỷ 18, tức là nói riêng là cái piano keys từ thế kỷ 18 đấy, thì mình phải dùng mạo từ xác định the. Hoặc là nếu mình muốn nói về piano keys nói chung thì nó không có mạo từ. Piano keys were generally narrower than today's, as people were shorter. People in general. We don't want to talk about any people, so here no articles. Bởi vì con người ta hồi đó lùn hơn and had smaller hands, và có cái bàn tay nhỏ hơn. Con người nói chung không có mạo từ. Cho nên là hồi thế kỷ 18, những cái piano keys, những cái phím piano nó đã nhìn chung là nó hẹp hơn ngày nay. Bởi vì con người ta hồi đó lùn hơn và có cái bàn tay nhỏ hơn. Number 15. Also, the working mechanisms inside of those earlier versions were relatively simpler. So we want to talk about working mechanism in particular. What working mechanism? It's the piano working mechanism. Mình không muốn nói về cái mechanism, cơ chế hoạt động nói chung nào cả, mà nó chính là cơ chế hoạt động của cái piano cụ thể, cho nên phải có the đằng đây. So particular the piano, so you have to use the here, the piano working mechanism. So inside of those earlier versions were relatively simpler, and the piano foot pedals were not introduced until later. If you want to talk about piano pedal, foot pedals in particular, you use the. But if you want to talk about piano foot pedals in general, not of any piano, not of any kind of piano in the 18th century or now, you use no articles.
Cái số 16 này mình có thể nói về cái chân bàn đạp piano nói chung, không cần biết là nó ở thời nào đi, thời này, thời nay hay thời ngày xưa, thì mình có dùng không mạo từ. Nếu mà muốn nói về cái bàn đạp piano từ thời thế kỷ 18 thì phải có mạo từ the ở đây. Cho nên trường hợp này có hai cái lận, the hoặc là no articles. Piano foot pedals were not introduced until later. Cũng là cái gì? Cái những cơ chế hoạt động của cái bên trong của những cái phiên bản sớm hơn đấy, nó cụ thể, các bạn thấy không, có giờ đã tương đối là đơn giản hơn, và cái bàn đạp chân piano đã không có được đưa vào cho đến khi sau này lận. Ok, Mozart, Beethoven, Chopin, Rachmaninoff and Liszt are the famous composers who practiced and composed several classical pieces on no article, earlier versions of the piano. So, because these people are the famous composer, but we don't want to talk about famous composer in general. They are the famous composer who practice and compose several classical pieces. So we want to talk about famous composer in particular, what they do. They practice and compose several classical pieces. Cái chỗ này mình không muốn nói về những cái nhà mà soạn nhạc nổi tiếng nói chung nào cả, nhưng mà nó là những nhà soạn nhạc nổi tiếng mà họ luyện tập và họ sáng tác nhiều cái bản nhạc cổ điển. Đó là nói riêng là những nhà soạn nhạc nổi tiếng nào, cho nên chỗ này phải có the, mạo từ xác định the ở đây. Number 18, on earlier versions of the piano. Now you know the piano, it's an instrument that receives an article the here because it's definite. We are talking about it. We know exactly what instrument we're talking about in particular. So number 19 is the piano. Rõ ràng lúc này là mình đã nói về cái chiếc piano nói chung, nói riêng, cụ thể là cái nhạc cụ là chiếc piano, cho nên phải có mạo từ xác định the 19. But 18, well, there's no article because we want to talk about earlier versions in general. We don't want to talk about any earlier versions in particular because we cannot specify what earlier version of the piano here. Cái chỗ này mình không có biết được là cái phiên bản sớm hơn nào của piano, nó chỉ nói mơ hồ là phiên bản sớm hơn thôi. Mình không có nói, nó không có nói rõ ra là phiên bản sớm hơn nào của piano, cho nên nó không có mạo từ, nó không xác định được. Số 18 là no articles. Okay, by the 21st century, sorry, this one is 21st ST. Cái chỗ này phải là 21 ST nha các bạn. 21st ST. By the 21st century, pianos have become more sophisticated. So here's plural and we want to talk about piano in general. Số 20 này muốn nói về piano nói chung mà nó cũng số nhiều nè. Những chiếc piano đã trở nên tinh tế hơn. Pianos have become more sophisticated with more complex mechanism. They didn't specify what complex mechanism, right? So it's just complex mechanism in general. Cái chỗ này nó không có specify, nó không có nói rõ ra được là những cái cơ chế hoạt động phức tạp nào, nó chỉ nói chung vậy thôi. Cho nên số 21 này không có mạo từ và nó có số nhiều nè. Ok. Với những cái complex mechanism. Alright, so that's the brief history of the piano. Okay, so you can try to practice pronunciation by repeating after me. Các bạn có thể luyện phát âm bằng cách đọc theo mình nhé. Okay, so let's start from the beginning here. A brief history of the piano. Pianists often say that the instrument of piano is one of the most complex machines, one of the most complex machines that mankind has ever built. A piano can have over 12,000 individual components or parts. Needless to say, the history of this instrument is a long one. There are many versions of the piano
as engineers and musicians had to work together to refine the instrument for many centuries. In the 18th century, the piano keys were generally narrower than today's, as people were shorter and had smaller hands. Also, the working mechanisms inside of those earlier versions were relatively simpler. The working mechanisms inside of those earlier versions were relatively nhấn đầu, first syllable, relatively simpler. And the piano or piano foot pedals were not introduced nhấn đầu, introduced until later. Okay. Mozart, Beethoven, Chopin, Rachmaninoff, and Liszt are the famous composers who practiced and composed several classical pieces, on earlier versions of the piano. By the 21st century, pianos have become more sophisticated, chứ không phải là sophisticated, with more complex mechanism. Đọc cho kỹ nha các bạn. Try to read carefully. And then you have 1.6. You have to underline the most suitable words. 1.6 các bạn phải gạch dưới những cái từ phù hợp nhất. And it talks about survey on snacking habits of people. Cái 1.6 này nói về cái khảo sát về cái thói quen mà ăn snack, ăn vặt của con người. Alright. And then, so number 1 is this survey. Because here, look at the title. This is a survey on snacking habits of people. And at the beginning, you want to explain to people what this survey means. So that's why you use this but not that. Cái này ngay lúc đầu, tiêu đề nó đã là khảo sát về thói quen ăn vặt của con người. Thì ngay đầu tiên cái khảo sát, người ta sẽ phải giải thích là cái khảo sát này để làm cái gì. Cho nên nó phải là cái khảo sát này chứ không phải cái khảo sát đó. Nó phải là this survey mới đúng. This survey aimed to find out about people's habit of eating small meals known as snacks. It's people in general, so you use not the, so you use people's. Chỗ này là con người nói chung thôi, không có phải là con người nói riêng nào hết, cho nên phải là people's thôi. Number 3, we use interviews and questionnaires. So, just want to talk about interviews and questionnaire in general. Chỉ muốn nói về những cái buổi phỏng vấn và những cái bảng câu hỏi nói chung thôi, nó không có the, says no the. Questionnaires to collect their data, because their here refers to people, to collect people's data. Cái chữ their này là nó liên quan đến những cái con người mà chúng ta vừa mới nói ở câu trước nè. Chúng tôi sử dụng những cái interviews, những cái buổi phỏng vấn và những cái bảng câu hỏi để mà thu thập những thông tin của họ. Họ ở đây chính là những cái người ở đằng trước này nè. To collect their data. Number 6, it appears that both of these methods, because these here refer to interviews and questionnaire that we use, right? So it's very near. We use these instead of those, Hai cái phương pháp mà mình vừa nói đến ở câu trước này và nó rất là gần, cho nên chúng ta sử dụng these methods chứ không dùng those methods. It appears that both of these methods were relatively quick and simple to do, and neither of them were too long, because two of them and not any of those two, you have to use neither or neither, but not none. Tại vì cả hai cái đều không thì phải là neither hoặc là neither chứ không phải là none.
Neither of them were too long for respondents to answer. We want to talk about respondent in general, not any specific respondents. So, note cái chỗ này là nói về những người hồi đáp nói chung thôi, không có phải người hồi đáp cụ thể nào, cho nên không hề có the. Okay, and then number 10 is our results indicates that. We want to talk, we want to be clear whose result, what result. So we have to use our results. Cái chỗ này phải nói rõ ràng là cái kết quả gì, kết quả của ai, nó rõ ràng ra thì phải là kết quả của chúng tôi. Our results indicate that many people enjoy snacking while working. Students in general also snack a lot during their break time, or you can use break time, because students, they are here referred to students in general. Or you can just talk about break time. You don't have to use the break time, because we want to talk about break time in general, right? So we do not need the here. However, we can use break time or their break time if we want to talk. We want to specify like whose break time. It's students' break time or their break time. So here, number 12, their break time or break time. Cái số 12 này mình muốn nói về thời gian nghỉ ngơi nói chung thôi, không có giờ đằng trước. Nhưng mà chúng ta có thể dùng break time hoặc là their break time nếu mà muốn nói rõ ra là break time của ai. Đó là break time của những người sinh viên này là nói chung nè. Cái số 11 này cũng là sinh viên nói chung, cho nên là students thôi. Students in general also snack a lot during their break time or break time. 13. Each of the participants, but we don't use every of the. Ta không được dùng là every of the mà chỉ có là each of the thôi. Each of the participants in a study said that snacking helped them work or study more efficiently. Mỗi cái người tham dự trong cái cuộc khảo sát, cuộc nghiên cứu này nói rằng cái việc mà, cái chuyện mà, cái verb in, mấy cái verb in này thường là dùng như là danh từ, có nghĩa là cái việc, cái chuyện gì đó. Cái việc mà ăn vặt để giúp họ làm việc hoặc học hành một cách mà hiệu quả hơn. 14. However, 14 is most of the people agree that. Most of the people agree that. 15. This habit was indeed expensive, because we talk about snacking in the previous sentence. So now we'll refer to it. We have to use this habit, but not that habit or these habits, because only one habit, right? We cannot use these. These are for 2 or 3 things or more. Chỗ này là phần đông những người phần đông con người ta đồng ý rằng cái thói quen này, tại vì cái nói về một cái thói quen mà nói đến cái câu trước là thói quen snacking, có một thói quen thôi thì không thể nào xài these được. These là dùng số nhiều mà, cũng không thể nào that habit, cái thói quen đó được, nó chỉ có thể là thói quen này thôi. Agree that this habit was indeed expensive. Phần đông con người ta đồng tình rằng cái thói quen này đã thực sự là mắc tiền, đắt tiền, rất là đắt tiền đấy. As it took up a percentage of 20 to 45% of their spending every month. Bởi vì nó tốn một cái tỷ lệ phần trăm là 20 đến 45%, chứ không phải là cái lượng. Một tỷ lệ phần trăm là 20 đến 40%, 45% của cái sự chi tiêu mỗi tháng của họ. They are here referred to the word people. Most of the people here. Cái chữ they này nó nhắc đến most of the people nè, phần đông con người ta nè. Sự mua sắm mỗi tháng của họ. They are spending every month. Not all months, but every month, because this is something that repeats every month. Nó là một cái điều mà nó repeats, nó lặp đi lặp lại mỗi tháng, cho nên phải là every month. Okay, now please read for pronunciation practice. Đọc nè các bạn, luyện tập phát âm nè. Survey on snacking habits of people. This survey aimed to find out about people's habit of eating, y kéo dài,
habit of eating small meals, of eating small meals known as snack. Kéo dài. It's known as snacks. We use interviews and questionnaires to collect their data. It appears that both of these methods were relatively quick and simple to do. Relatively quick, relatively quick and simple to do. And neither of them were too long for respondents to answer. Our results indicate that many people enjoy snacking while working. Our students in general also snack a lot during their break time. Each of the participants in the study said that snacking helped them work or study more efficiently. However, most of the people agreed that this habit was indeed expensive, as it took up a percentage of 20 to 45% of their spending every month. All right, so let's go to 1.7. You have to fill in the gaps, the vocabulary from the box, and alternative answers. Alternative answers are possible. Bài 1.7 các bạn được yêu cầu là điền vào những khoảng trống cái từ vựng từ trong cái hộp. So this is the box that all the words you have to put in there. Đây là những cái từ các bạn phải điền vào nè. Và đương nhiên là điền vào những khoảng trống này và những câu trả lời thay thế hay những câu trả lời khác cũng có thể đó nha, tức là nó sẽ có nhiều đáp án. So there might be several different answers. So that's why the alternative answers are possible. There can be several different answers. Có thể có nhiều cái câu trả lời khác nhau. And this is a speaking part 2 of the IELTS test, or it's just a speaking part, and this is a sample answer for it. Cái phần này là giống như là mô phỏng một cái IELTS speaking part 2 đó, hoặc là các bạn phải coi như đây là một cái nội dung để mà nói một cái gì đó. Xong đây là câu trả lời mẫu. And the title say, describe a surprising experience. Surprising experience that happened. Yêu cầu mình là miêu tả một cái sự kiện, một cái trải nghiệm đáng ngạc nhiên mà nó đã diễn ra. Một cái trải nghiệm đáng ngạc nhiên mà nó đã diễn ra. You should say when it happened, nó đã diễn ra lúc nào. What it was, nó đã là cái sự kiện gì vậy. Who was there, người nào đã ở đó. And why it was surprising, tại sao nó đã đáng ngạc nhiên như vậy. And how you felt about the experience, và bạn cảm thấy thế nào về cái trải nghiệm đó. So you have all the words here. All, some, there, most, my, each, none, every, each, this, that, neither, these and those. So 14 gaps. Okay, let me just read now. There was a time when I was invited to see an interesting building on the outskirts of the city. Đã có một thời điểm khi mà tôi được mời để thấy một cái tòa nhà rất là thú vị ở cái outskirts, là cái phần mà ngoại ô, cái phần bên ngoài rìa của thành phố. So number one is basically number one is every major city or each major city in the world has at least a few of those.
Mỗi một cái thành phố lớn trên thế giới đều có ít nhất là một vài cái nơi như vậy. So here the suitable one is every or each major city in the world. Số 1 nó sẽ làm each hoặc là every đều được. And number 2, and this is true for mine as well. Or you can say that is true for mine as well. Mine here stands for my city. Cái chữ mine này có nghĩa là của tôi, tức là cái thành phố của tôi á. Và điều này cũng đúng với cái của tôi nữa. Tức là điều này cũng đúng với thành phố của tôi nữa. Hoặc là cái điều đó cũng được. So you can say this or that is true for mine as well. The building itself was made of, number 3 is neither or neither concrete nor wood. So not one of those two. Cả hai đều không. Cái bản thân cái tòa nhà đó được làm ra không phải bởi gỗ cũng chẳng phải bởi bê tông. Neither or neither concrete nor wood, but stone, nhưng mà lại là đá. So I came there with a few of my friends and we explore each of the room in that building, but you cannot use every of the room, of course. There's no thing called every of something. Cái chỗ số 5 là dùng each of the rooms chứ không bao giờ có chuyện là every of the gì đâu. Okay. So I came there with a few of my friends, cho nên tôi đến đó với một vài bạn của tôi và chúng tôi đã khám phá ra mỗi cái phòng trong cái tòa nhà đó. We explore each of the rooms in that building. Apparently, number 6 is none of us had expected to see stone beds and table. Có vẻ như rằng apparently có vẻ như là appear xuất hiện thì apparently có vẻ như là none of us, không có ai trong chúng tôi đã mong đợi là nhìn thấy những cái giường bằng đá và những cái bàn bằng đá. So basically, you didn't know like how many people, but here a few of my friends. So it means that at least like 2 or 3 people come together with a person here. So it's about 3 or 4 people. Cái chỗ này nó nói là tôi đi với một vài bạn tôi, tức là ít nhất phải 2-3 người, cộng cái người này nữa là 4 người, coi đi như vậy đi. Thì nó phải là không có ai chúng tôi chứ không phải là cả hai chúng tôi đều không. Nó không thể nào là chữ neither ở đây được, nó phải là none of us. So because there are at least 4 or 5 people, so it's none of us but not neither of us. Apparently, none of us has expected to see stone beds and tables because we thought that number 7, it's some of the furniture could be made of other materials. So number 7 has already been answered for you. So 7 đã được trả lời sẵn các bạn luôn rồi. We thought that some of the furniture could be made of other materials. Nhưng bởi vì tôi ngạc nhiên bởi vì chúng tôi nghĩ rằng một số cái đồ nội thất có thể được làm ra bởi những cái vật liệu khác. Number 8 is these or those were indeed made of marble. So these or those describe the stone beds and table that we saw. Cái chữ these và chữ those này là những cái đó hoặc những cái kia, nó nói về cái stone beds and table á, số nhiều. Number 8, these or those were indeed made of marble. So it describes the stone beds and tables in plural. So these or those are okay. Cả hai cái these or those đều được nha. These or those were indeed made of marble. Những cái đó hoặc những cái kia, những cái đồ đó đã thực sự được làm bằng đá hoa cương, marble. An expensive material, một cái vật liệu rất là đắt tiền, indicating that the owner of the building must have been either rich or influential, one of the two. Chỉ định ra rằng cái người mà chủ của cái tòa nhà đó chắc chắn đã là không giàu có thì cũng phải là có ảnh hưởng lớn. Cho nên là either. Or either rich or influential. Number 10, both of the main doors at the front and the back of the building, so two of them. The front door and the back door, so two of them. So you have to use both in this case. Nó có cửa trước, cửa sau là hai thứ, cho nên các bạn phải xài là cả hai. Cho nên là both of the main doors at the front and the back buildings of the building were constructed by highly skilled workers as their decorations and patterns were spectacular.
So there here refer to the two doors, of course, because the decoration patterns were on the door itself. Tại vì cái decor, cái trang trí và những cái phương cách trang trí đó nằm ở trên cái cửa, cho nên cái chữ there ở số 11 này là nó nhắc về hai cái cửa chính, hai cái cửa đằng trước và đằng sau á. Okay, both the main doors at the front and back building were constructed by highly skilled workers, as their decoration patterns were spectacular. Cả hai cái cửa chính ở phía trước và phía đằng sau của tòa nhà đã được xây dựng bởi những cái người mà thợ có kỹ năng rất là cao, bởi vì cái sự trang trí và những phương cách trên đó của chúng, trên những cái cửa đó đã spectacular, ngoạn mục lắm, nhìn đẹp lắm, ngoạn mục lắm. Spect nhìn ngắm soi, Acula đến từ chữ calculate, nhìn ngắm soi tính toán, tức là nó sẽ gọi là nói chung là spectacular, ngoạn mục, mục là nhìn đó, spect. We were also surprised to see a magnificent world map carved skillfully onto a wall made of blue stone, and all of the small details, or some of the small details, were made of strange materials that looked like rubies. Some or all of the small details, because here you don't know if all of them or some of them were made of a strange material that looked like rubies or not. Cái số 12 mà không biết rõ ràng được là tất cả hay là chỉ có một số những cái chi tiết nhỏ đã được làm ra bởi một vật liệu lạ lùng mà nhìn giống như đá ruby, đá đỏ, đá quý, đá ruby gì đó. Chúng tôi cũng rất là ngạc nhiên để nhìn thấy một cái bản đồ thế giới rất là tuyệt vời, magnificent, rất là tuyệt diệu, được khắc một cách rất là đầy kỹ năng vào trong một cái tường được làm bằng đá xanh, và tất cả các chi tiết hoặc là một số những chi tiết nhỏ nó được làm ra một cái vật liệu lạ lùng mà nó nhìn như là đá ruby gì đó. 13. It's most or all of the furniture in the buildings was equally amazing to see. Phần đông hoặc là tất cả những cái đồ nội thất trong tòa nhà đã nó cũng tuyệt diệu như vậy để mà nhìn thấy. And it made me feel like all of us had stepped back into the Stone Age perhaps. Và nó làm cho tôi cảm thấy như là tất cả chúng tôi đã đi bộ quay về cái thời kỳ đồ đá vậy đó. Chắc là thời kỳ đồ đá đó. Okay, all of us had stepped back into the Stone Age perhaps. Now please repeat after me for pronunciation. Bây giờ luyện phát âm, các bạn đọc lại nè. Describe a surprising, không phải surprise, nó là surprising experience that happened. There was a time when I was invited to see an interesting building on the outskirts of the city. Every or each major city in the world has at least a few of those. And this or that is true for mine as well. The building itself was made of neither concrete, nhớ âm đầu, concrete, no wood, but stone. Stone, O-N, chứ phải stone, không có stone, nó là stone, O-N. But stone, it's stone, O-N, stone. So I came there with a few of my friends, and we explore each of the rooms in that building. Apparently, none of us had expected to see stone beds and tables, because we thought that some of the furniture could be made of other materials. Could be made of other materials. These or those
these or those were indeed made of marble, an expensive material, indicating that the owner of the building must have been either rich or influential. Number 10. Both of the main doors at the front and the back of the building were constructed by highly skilled workers, as their decorations and patterns were spectacular. Cả hai cái cửa chính ở phía trước và phía sau của tòa nhà đều được xây dựng by highly skilled workers, as their decorations and patterns were spectacular. We were also surprised to see a magnificent world map carved skillfully onto a wall made of blue stone. Blue stone. And 12. All or some of the small details were made of a strange materials that looked like rubies. 13. Most or all of the furniture in the building was equally amazing to see, and it made me feel like all of us had stepped back into the Stone Age, perhaps. Into the Stone Age, perhaps. Stone Age, perhaps. Alright, so let's come to the test practice part. And we have 1.8 here. You have a long listening section, and you need to listen to the recording audio file 5B and answer the questions below. Cái phần đi test practice này mô phỏng một cái bài test. Một cái bài test sẽ test kỹ năng các bạn về kỹ năng nghe trong trường hợp này. Và các bạn phải nghe cái audio file 5B và trả lời những câu hỏi bên dưới này. So here you have 13 questions. Các bạn phải nghe nội dung đó và các bạn cần phải trả lời những câu này. So is it yes, no, or no information? Okay, now so I will try to turn on the recording so you can try to answer it. But if you have already answered it, then you have to let's skip this part, okay? Các bạn nào mà đã trả lời xong rồi á, các bạn cứ skip cái phần này nha, mà mình bây giờ bật lên đã. Okay, so this is audio file 5B. You will hear two people talking about famous travel destinations and their cuisine. Leo, what do you think about Budapest? I heard that it's one of the most beautiful places in Europe to visit. Yes, and it's also very romantic, a sort of place that's really charming and inviting to artistic people. Also, I heard that the living expenses are quite cheap there, compared to the rest of Europe, so the price of the hotels and transportation should be affordable too. Yes, and the cuisine is also amazing too. I heard that they have the world-famous goulash, stuffed cabbage, and their dessert. The palakshita is also very good too. According to a travel blog that I used to read, there is this house of terror that one should definitely visit. It depicts some of the terrors committed by the Soviet Union on the Hungarian people during 1945 to 1989. Also, there are some bathhouses which date back a couple of hundred years that we could go and relax in. I'm not so interested in history, but I have always wanted to visit an authentic bathhouse. How about Vienna? On television shows it just looks so amazing. The architecture of the city itself is a great work of art on its own, looking very much like in a fairy tale. Oh really? I just knew that some of the most famous people came from there. Yes, Leo. Mozart, Beethoven, Marie Antoinette, to name a few. Also, one of the most evil figures in history, Adolf Hitler. Exactly. Now what about the cuisine? Do they have something nice like in Budapest? They do. Have you ever heard of Vienna Schnitzel? Or Wiener Wurst?
They are very hearty meals, I'm sure you would love them. Also, there is a dessert called apfelstrudel, which is made of apple and pastry. It looks like a pancake stuffed with apple pieces with powdered sugar on top. Besides, Vienna is famous for its chocolate too. I once tried some called Milka and the taste was just fantastic. I think I once heard that Vienna is home to a lot of castles. Is that true? Oh, that's absolutely true. The royal families once built many castles to stay in during the winter and summer time. Schönbrunn Palace is one of them. Those large buildings house many historical items, including famous paintings, statues, and gold. However, what I don't like is that the whole city is just so luxurious and fancy, too much for my taste actually. It can make people feel bad about their own homes sometimes, you know. How about Berlin? I know that most of the city was destroyed during World War II and they had to rebuild everything. The city is famous for the Berlin Wall, which was built to separate East and West Berlin after the war. But by 1989, the people protested and the wall was pulled down by the people. Hence, the collapse of this structure symbolizes the reunion of the German people. Yes, I'm sure Berlin is a historic city. But as far as I know, there's nothing really interesting about the German cuisine. It's just really heavy and buttery, with meat for all 3 meals of the day, and then bread and butter. Unfortunately, that's unhealthy and I'm sure the German people are trying to adopt a more healthy eating habits. Well, at least they have sauerkraut. I kind of like that sour taste of cabbage fermented for many months. It's said to be quite high in probiotics and vitamins. You will hear 2 people talking about famous travel destinations. So that is the recording, and you have to answer these questions. So I think now it's better if I go to the back of the book, and you will see the audio script, so we can learn from it. The back of the book, and this is audio file 5. There you go. This is the file. Okay, so here is the audio file. Let's read it. I'll read it and you need to repeat after me for practicing pronunciation. Okay, mình sẽ đọc nó, mình sẽ dịch nó và các bạn bắt chước theo mình để luyện phát âm nhé. Okay, so articles and other determiners. You will hear 2 people talking about famous travel destinations and their cuisine. Cuisine. Các bạn sẽ nghe 2 người nói chuyện về những cái địa điểm du lịch nổi tiếng và cái cuisine, cái ẩm thực của họ. Leo, what do you think about Budapest? I heard that it's one of the most beautiful places, beautiful places in Europe to visit. Leo, anh nghĩ gì về Budapest nè? Tôi nghe rằng nó là một trong những cái thành phố, một trong những cái nơi đẹp nhất ở châu Âu để viếng thăm. Yes, and it's also very romantic. A sort of place that's really charming and inviting to artistic people. Also, I heard that the living expenses are quite cheap there compared to the rest of Europe. So the price of the hotels and transportation should be affordable too. Đúng vậy, và nó cũng rất là lãng mạn nữa. Một cái loại nơi mà rất là thật là charming, thật là quyến rũ và mời gọi đối với lại những người mà những người nghệ sĩ, những người có máu nghệ sĩ, artistic people. Tôi cũng nghe rằng cái chi phí sinh hoạt, chi phí sống ở đó nó cũng khá là rẻ ở đó nếu được so sánh với những phần còn lại của châu Âu. Cho nên là cái giá thành của những cái khách sạn và chuyện đi lại nên là cũng có thể chi trả được chứ, cũng nên gọi là khá là phải chăng có thể chi trả được chứ. Yes, and the cuisine is also amazing too. I heard that they have the world famous goulash, stuffed cabbage,
and their dessert, the palaccinta, the palaccinta or pancake is also very good too. Palaccinta. Of course, I speak Hungarian, so I do know how this word is pronounced. Mình có học tiếng Hungary, cho nên mình biết được là cái từ này đọc là palaccinta. Palaccinta. Or pancake is also very good too. Yes, và cái ẩm thực nó cũng tuyệt vời nữa. Tôi có nghe rằng họ cũng có cái món goulash mà nổi tiếng thế giới. Stuffed cabbage là bắp cải cuộn, và cái dessert, cái món tráng miệng của họ, món palaccinta, hay còn gọi là món bánh một loại bánh rán, một loại bánh mà pancake giống như là bánh xèo, một loại bánh xèo mà ngọt của họ thì cũng rất là ngon nữa. According to a travel blog that I used to read, there's this house of terror that one should definitely visit. It depicts some of the terrors committed by the Soviet Union on the Hungarian people during 1945 to 1989. 1945 to 1989. Also, there are some bath houses which date back a couple of hundred years that we could go and relax in. Dựa vào một cái blog du lịch mà tôi đã từng đọc thì có cái này gọi là ngôi nhà tội ác, the House of Terror, mà một người nào đó người ta nên chắc chắn là phải nên viếng thăm rồi. Nó biểu đạt ra nó trình bày ra một trong những cái tội ác mà được phạm phải bởi Liên bang Xô Viết lên trên người Hungary từ cái giai đoạn 1945 1989. Ngoài ra cũng có cái gì, cũng có một số cái nhà tắm bath houses mà nó có niên đại quay lại khoảng một vài trăm năm về trước mà chúng ta nên đến và thư giãn trong đó. Okay, Amanda, I'm not so interested in history, but I have always wanted to visit an authentic. I have always wanted to visit an authentic bath house. How about Vienna? Or in German is Wien. On television shows, it just looks so amazing. The architecture of the city itself is a great work of art on its own. On its own. Looking very much like in a fairy tale. Fairy tale. Tôi không có hứng thú lắm về lịch sử đâu, nhưng mà tôi đã luôn muốn viếng thăm một cái nhà tắm thực sự, cái nhà tắm cổ xưa thực sự. Vậy thì ở Vienna thì sao? Hay là còn ở tiếng Đức là Wien? Trên TV, những chương trình TV show, những show truyền hình thì nó nhìn đẹp quá, nhìn tuyệt vời lắm luôn á. Cái kiến trúc của cái bản thân cái thành phố nó là một cái tác phẩm nghệ thuật tuyệt vời. Bản thân nó tự động đó là một cái tác phẩm nghệ thuật tuyệt vời rồi. Nhìn rất là giống như trong truyện cổ tích vậy đó. Oh really? I just knew that some of the most famous people came from there. Oh, thực sự vậy à? Tôi chỉ biết rằng một trong những cái người mà nổi tiếng nhất đã đến từ đó. Yes, Leo. Mozart, Beethoven, Marie Antoinette. Marie, because this is French. This is French name, cái tên này tên tiếng Pháp. Marie Antoinette. To name a few. Also one of the most evil figures in history, Adolf Hitler, or Adolf Hitler if you want to say in German.
Tiếng Đức sẽ là Adolf Hitler. Tiếng Anh sẽ là Adolf Hitler. Yes, Leo. Mozart, Beethoven, Marie Antoinette. Bà nữ hoàng Pháp mà cái bà bị chém đầu á. Marie Antoinette is the famous the last French queen. Her head was chopped in 1789, năm 1789, bị chặt đầu chung với ông chồng là ông Louis 16 á. Like Louis 16 and Marie Antoinette, they got decapitated or their head chopped off in the French Revolution, trong cuộc cách mạng Pháp năm 1789. To name a few, also one of the most evil figure in history, Adolf Hitler, cũng là một trong những cái nhân vật mà độc ác, tàn ác nhất trong lịch sử, Adolf Hitler. Alright, exactly. Now, what about the cuisine? Do they have something nice like in Budapest? Đúng, chính xác luôn. Vậy thì về cái ẩm thực thì sao? Họ có cái gì đó đẹp đẹp hay giống trên Budapest không? They do, họ có đấy. Have you ever heard of Vienna Schnitzel? Vienna Schnitzel or Vienna Wurst? Vienna Wurst. They are very hearty meals. They are very hearty meals. I'm sure you would love them. There's a dessert, món tráng miệng nha. A dessert called Apfelstrudel, or apple strudel, which is made of apple and pastry. It looks like a pancake stuffed with apple pieces with powdered sugar on top. Besides, Vienna is famous for its chocolate too. I once tried some cold Milka and the taste was just fantastic. Anh có giờ nghe đến cái chữ, nghe đến cái gọi là Vienna Schnitzel chưa? Hay là Vienna Wurst? Chúng là những cái bữa ăn rất là hearty, rất là đầy bụng luôn á, ăn muốn giọng cho nó no luôn á, ăn mà muốn ớn luôn á, nó là hearty meals. Tôi sure luôn, tôi chắc chắn là anh sẽ yêu thích chúng. Và cũng có một cái dessert, một cái món tráng miệng, nó gọi là Apfelstrudel, hay còn gọi là món bánh táo, apple strudel, mà được làm bằng táo và các loại bánh trái, pastry, giống như là các loại bánh Tây á. It looks like, nó nhìn như là một cái pancake, là một cái dạng bánh mà bánh xèo, một cái dạng bánh xèo mà được stuff, là được nhét vào, được nhồi vào với những cái miếng táo cùng với lại đường mà được tạo thành bột luôn á, rắc lên bên trên. Bên ngoài đó Vienna thì nổi tiếng vì cái sô cô la của nó nữa. Tôi một lần thử một cái gọi là Milka và cái vị nó tuyệt vời lắm. I think I once heard that Vienna is home to a lot of castles. Is that true? Tôi có một lần nghe rằng Vienna là nhà của rất là nhiều cái pháo đài. Nghe có đúng không vậy? Oh, that's absolutely true. That's absolutely true. Oh, điều đó chắc chắn luôn là đúng rồi. The royal families once built many castles to stay in during the winter and summer time. Những gia đình hoàng gia đã từng xây dựng nhiều cái pháo đài để mà ở trong đó trong mùa đông và mùa hè. Schönbrunn. Cái chữ O hai dấu chấm đó là O-E, it's like O-E. Schönbrunn Palace. Schönbrunn Palace is one of them. Those large buildings house many historical items.
including famous paintings, statues, and gold. However, what I don't like is that the whole city is just so luxurious and fancy. Too much for my taste, actually. It can make people feel bad about their own homes sometimes, you know. Schönbrunn Palace là một trong những cái nơi như thế mà họ dành gia đình hoàng gia ở trong mùa đông và mùa hè. Schönbrunn Palace là một trong những nơi như thế. Những cái tòa nhà to như thế, nó house, động từ to house is a verb to house, to store, chứa đựng. Những cái tòa nhà bự như thế nó chứa đựng nhiều cái vật phẩm lịch sử, bao gồm những cái bức tranh nổi tiếng, statues, những cái bức tượng và vàng nữa. Tuy nhiên cái mà tôi không thích là rằng nguyên cả cái thành phố nó xa hoa lắm và nó fancy, nó xa hoa và nó nhìn nó đẹp đẽ quá nhiều cho cái gu của tôi thực sự luôn á. Ý là tôi không thích đến mức như vậy. It means that she doesn't really like it that much. Nó có thể làm cho con người ta cảm thấy tệ về những ngôi nhà của riêng họ. Đôi khi là có thể cảm thấy tệ về những ngôi nhà của riêng họ, tại thấy sang quá, nhìn lại ngôi nhà của mình thấy gớm chẳng hạn. Like if it looks too luxurious and fancy and they look at their own home, they can feel bad. Nó có làm cho họ cảm thấy tệ về những ngôi nhà của riêng họ, bạn biết đó. How about Berlin? You know that most of the city was destroyed during World War II and they had to rebuild everything. The city is famous for the Berlin Wall. The Berlin Wall, which was built to separate East and West Berlin after the war. But by 1989, the people protested and the wall was pulled down by the people. Hence, the collapse of this structure symbolizes the reunion of the German people. Vậy thì Berlin, thủ đô của nước Đức thì sao? This is the capital city of Germany. Thủ đô nước Đức Berlin thì sao? Tôi biết rằng phần đông cái thành phố đã bị tiêu hủy, bị tàn phá trong Thế chiến thứ hai và họ đã phải xây dựng lại tất cả mọi thứ. Cái thành phố này nó nổi tiếng vì cái bức tường Berlin, the Berlin Wall mà đã được xây dựng để mà separate, để mà chia cắt phía đông và phía tây của Berlin sau cuộc chiến. Nhưng mà cho đến năm 1989, con người ta đã protested, con người ta đã biểu tình lên và cái tường này đã bị giật sập bởi chính con người, bởi chính những con người, bởi chính quần chúng. Vì thế cái sự sụp đổ của cái cấu trúc này nó symbolizes, symbol là cái dấu hiệu, thì symbolizes là dấu hiệu, hoặc là nó là cái dấu hiệu, là cái ký hiệu, là cái biểu tượng của sự reunion, sự tái hợp lại, hoặc là cái sự mà gặp nhau lại sau bao nhiêu năm, nó là tái hợp lại của những của người Đức. Sự hội tụ lại, sự mà sum họp của người Đức, hoặc là cái sự mà giống như là người Đức bây giờ không còn phân chia nữa, đã hợp lại làm một rồi. Yes, I'm sure Berlin is a historic city. Remember, historic means like it's very important in terms of history, but historical, it's just an adjective that means belong to history. Các bạn nhớ chữ historic có nghĩa là nó quan trọng về mặt lịch sử. Còn chữ historical nó chỉ là một cái tính từ, có nghĩa là liên quan đến lịch sử thôi, nó không quan trọng. Yes, I'm sure Berlin là một cái, tôi chắc là Berlin là một cái thành phố historic, một thành phố quan trọng về lịch sử. But as far as I know, there is nothing really interesting about the German cuisine. It's just really heavy and buttery, with meat for all 3 meals of the day, and then bread and butter. Tôi chắc luôn Berlin là một thành phố quan trọng lịch sử, nhưng mà as far as I know, trước giờ tôi biết, nhưng mà như từ trước giờ tôi biết,
chẳng có gì thực sự là thú vị về cái ẩm thực của nước Đức cả. Nó chỉ thực sự rất là nặng nề luôn á, và butter như là đầy bơ sữa vậy đó, với thịt cho tất cả 3 bữa ăn của ngày, và sau đó là bánh mì và bơ thôi. Unfortunately, that's unhealthy, and I'm sure the German people are trying to adopt a more healthy eating habits. Well, at least they have sauerkraut, or fermented cabbage. I kind of like that. Tôi kiểu như cũng thích nhá. Tôi kiểu như cũng thích đấy. I kind of like that sour taste of cabbage, fermented for many months. With S here, but the wins against the S sound, so it's just month, but not months, you know. Cái âm th, thè lưỡi này nó thắng thế so với âm S này, cho nên nó không đọc âm S. The taste, a sour taste of cabbage fermented for many months. It's said to be quite high in probiotics and vitamins. Xui thay, không may mắn thay, điều đó rất là không có lành mạnh, không khỏe đâu, không có ăn, không có tốt sức khỏe đâu. Và tôi chắc là người dân Đức đang ráng cố gắng là adopt, đưa vào một cái gọi là thói quen ăn uống lành mạnh hơn. Well, ít nhất thì họ có món sauerkraut hay là bắp cải muối, bắp cải lên men. Tôi kiểu như cũng thích cái vị mà chua chua của bắp cải mà được lên men trong nhiều tháng. Người ta nói rằng it is said to be, người ta nói rằng nó khá là giàu cái rất là có nồng độ cao về probiotics, là mấy cái vi sinh và vitamins. So basically go back to here. So number one, according to Leo and Amanda, is Budapest a place for many fun activities? In Hungarian, it's pronounced Budapest, okay? But in English, it's Budapest. Trong tiếng Hung, cái chữ Budapest, ST này nó đọc rất là nặng nha. Nhưng mà trong tiếng Anh thì đọc là âm XST bình thường thôi, Budapest. According to Leo and Amanda, is Budapest a place for many fun activities? Dựa vào Leo và Amanda, thì Budapest có phải là một nơi cho nhiều cái hoạt động mà vui thú không? So there's no information because they didn't talk about fun activities at all in the recording. Trong cái đoạn ghi âm nó đâu có nói về cái hoạt động gì đâu ở Budapest đâu, chỉ nói là thành phố như thế nào thôi, đẹp đẽ, romantic, thức ăn như thế nào thôi. So no information. Number two, is the goulash or meaty soup with vegetables cooked with paprika delicious? Cái món goulash tức là một cái món súp thịt mà với súp thịt với rau củ quả được nấu với lại cái paprika là mấy cái ớt chuông á. Cái món goulash này có ngon không? So of course this is a yes, because if it's world famous it should be delicious. Nếu mà nó nổi tiếng thế giới thì đương nhiên là nó phải ngon rồi. Yes. Number three, after World War II ended, did the Soviet Union treat the Hungarian people nicely? Sau khi Thế chiến thứ hai kết thúc, liệu Liên bang Xô Viết có đối xử với những người Hungary một cách mà đàng hoàng, một cách mà tử tế đàng hoàng không? Of course, it's a no. They did not treat the Hungarian people nicely. Câu trả lời là không, tại vì họ đã có một số cái terror, nó có một số cái gọi là sự tàn ác đối với người Hungary. So basically, because of a house of terror, it indicates the terror that the Soviet Union did on the Hungarian people. So it means that the Soviet Union did not treat the Hungarian people nicely. Nó có nói về ngôi nhà tội ác. Nó trình bày, nó đưa ra những cái tội ác mà Liên bang Xô Viết, những người Xô Viết đã làm với lại người dân Hungary. Tức là sao? Câu này phải là no. So Liên bang Xô Viết không hề đối xử với người Hungary một cách đàng hoàng, một cách mà tử tế đàng hoàng. So it's a no. Câu 3 là no. Câu số 4, would Amanda and Leo bathe
bathed in the bathhouses, bathed in the bathhouses in Budapest. If they decide to come to the city, liệu Amanda và Leo có tắm ở trong những cái nhà tắm ở Budapest nếu mà họ quyết định đi đến thành phố này hay không? So number 4 is a yes, because Amanda said that she really want to try it, right? There you go. There's a couple of bathhouses which date back a couple of hundred years that we could go and relax in. That Leo said that we could go and relax in. So Leo likes to bathe in the bathhouses if they choose to go to Budapest. And well, Amanda say, I have always wanted to visit an authentic bathhouse. So actually both of them agree to go to bathhouses. And of course, you go to bathhouse, you take a bath there. What else? Cái logic nó là cái gì? Leo nói là có một số cái bathhouse, ảnh đề xuất cái chỗ này. Và Amanda cũng nói là tôi luôn luôn muốn viếng thăm một cái nhà tắm cổ điển thực sự. Thì đương nhiên cả hai người này đều muốn đến chỗ đó. Mà đến đó làm gì? Đến nhà tắm thì đương nhiên để tắm, chứ chẳng để làm gì khác cả. Okay, so here, that's why number 4, of course, is a yes. Câu số 5. Number 5. Is Vienna a more artistic city than Budapest? Vienna có phải là một thành phố mà nên thơ mộng nghệ thuật hơn là Budapest không? Well, there was no comparison between the two, isn't it? So you cannot tell. Nó đã chẳng có một cái sự so sánh nào về cái tính thơ mộng của hai thành phố này cả. Cho nên là no information. So no information. Number 6. Does the French Queen Marie Antoinette live a lavish lifestyle due to the fact that she was born in Vienna? Liệu cái người nữ hoàng Pháp tên là Marie Antoinette sống một cái lối sống mà rất là xa hoa trụy lạc do cái sự thật hiển nhiên rằng bà này đã được sinh ra ở Vienna? So there was no information about this. Đã không có thông tin nào về chuyện này, so it's no information. No, but in reality, well, it's still arguable whether her real lavish lifestyle was because she was born in such a city, but of course it could be because of her upbringing as well. Đương nhiên là trong thực tế thì là có thể do sinh ra cái thành phố mà nó đẹp như vậy, hoặc là với lại có thể là do cái sự giáo dục của gia đình nữa. Number 7. Is the Apfelstrudel or apple strudel a very meaty dish? Cái món mà bánh táo này, apple strudel này, có phải là một cái món mà rất là meaty, đầy thịt không? So number 7 is a no, because if you see, it's just like pastry and apple pieces. There's no meat in there, right? Các bạn nghe cái nội dung, các bạn thấy nó làm gì có thịt trong đó đâu. Nó chỉ có là bánh pancake và mấy miếng táo và đường thôi, làm có thịt đâu. So number 7, it's a no. Number 8. Did the royal families of Europe visit Vienna Castle a lot during the summer and winter? Những gia đình hoàng gia của châu Âu có viếng thăm những cái pháo đài của Vienna rất nhiều không trong mùa hè và mùa đông? So you have to see in this question, do they visit those Vienna castle a lot? And also the royal families of Europe, do they do that? So talking about castle, let's look at this one. All right, so where was that? The royal families once built many castles to stay in during the winter and summertime, but here there was no information whether these are royal families from Austria or any other royal family, right? It's not clear. Cái chỗ này nó ghi là những gia đình hoàng gia đã từng xây dựng nhiều cái pháo đài để mà ở trong mùa đông và mùa hè, nhưng mà nó không nói rõ ra là gia đình hoàng gia nào, hay là gia đình hoàng gia ở những châu Âu, những gia đình hoàng gia của châu Âu, hay là những gia đình hoàng gia chỉ một mình cái nước cái nước mà Áo thôi, Austria thôi. So it's not so clear. So that's why
Number 8 is no information. It's not clear. Nó không có rõ ràng được là gia đình hoàng gia nào và có viếng thăm nhiều hay không. Cho nên là cái câu số 8 này phải là no information nha mọi người. Nó không nói rõ ra gia đình nào, các bạn phải đọc cẩn thận. You need to read it carefully to arrive at the right answer. It's no information. Number 9. Are the castles a national treasure? Những cái pháo đài có phải là một cái gọi là national treasure, nó là tài sản quốc gia không? So number 9 is a yes, of course, these are national treasure. Đây đương nhiên là những cái tài sản quốc gia rồi. Because look at this one. Those large buildings house many historical items, including famous paintings, statues, and gold. So of course, these buildings are national treasure because it's very it stores a lot of valuable objects, items, and these are famous places. So of course they are national treasures. Những cái tòa nhà lớn này nó chứa nhiều cái vật phẩm lịch sử, bao gồm tranh ảnh nổi tiếng, những bức tượng và vàng. Và chính những cái tòa nhà này nó cũng là những tòa nhà lịch sử nữa, cho nên là đương nhiên là nó là national treasure, tài sản quốc gia rồi. Okay, so number 9 is a yes. Number 10, are most of the old historical buildings in Berlin still intact? Intact. To be intact means like it's still in one piece. Nó vẫn còn là một miếng chứ không phải tách ra thành nhiều miếng và phá vỡ rồi. Still intact means it's not destroyed. Nghĩa là không bị tiêu diệt, không bị hủy hoại. Are most of the old historical buildings in Berlin still intact after World War II? Có phải phần đông những tòa nhà lịch sử cũ ở Berlin vẫn còn nguyên vẹn sau chiến tranh thế giới thứ hai không? So here you see that Berlin, most of the city was destroyed during World War II, and they had to rebuild everything. So this one indicates that most of the old historical buildings in Berlin are no longer intact. They are all destroyed in World War II. So, but then, look at this one. You might think it's a no, right? But still, the answer is no information. Why is that? Why is that? The answer is that because even though most of the city were destroyed after World War II, it doesn't necessarily mean that most of the old historical buildings were destroyed are still intact as well. Because if the majority, most of the city were destroyed, but those are just residential buildings. But what would happen if the historical buildings were still kept intact? Lỡ đâu phần đông thành phố nó bị tiêu diệt nhưng mà phần đông nó chỉ là những cái tòa nhà dân thôi chứ không phải là tòa nhà lịch sử thì sao? Lỡ có trường hợp đó nha. Cho nên là các bạn phải suy luận cho thật là kỹ. You need to think logically a lot to arrive at the right answer. Phải suy nghĩ biện luận thật kỹ mới ra được cái câu trả lời đúng nha. Are most of the old historical buildings in Berlin still intact after World War II? So you have to say no information. Number 11. Does the Berlin Wall separate East and West Germany? It's a yeah, it's a no. Cái bức tường Berlin nó có separate, nó có phân tách cái phía đông và phía tây của nước Đức không? Look at this one. The Berlin Wall separates East and West Berlin only. It does not separate East and West Germany. Trong cái đề bài nó ghi là Berlin Wall nó chỉ separate cái vùng phía tây và phía đông của Berlin mà thôi, cho nên rõ ràng là nó không thể nào mà separate East and West Germany được. So it's clear that it cannot separate East and West Germany. So it's a no. Câu trả lời là no nha. So number 12, does Amanda have an interest in the German cuisine? Amanda có hứng thú về cái ẩm thực của nước Đức không? The answer is no. Because look at this one. She said that the German cuisine, there's nothing really interesting about a German cuisine, so she has no interest in that. Chỗ này Amanda nói là nó chẳng có gì mà hứng thú về cái ẩm thực Đức cả, tức là cô không hề hứng thú. So it means she has no interest in the German cuisine. So number 12, it's a no. Số 12 phải là chữ no nha, cô không hề hứng thú gì hết.
Number 13. Does eating sauerkraut or fermented cabbage help prevent diseases? Liệu cái chuyện ăn cái bắp cải lên men á, nó giúp phòng tránh bệnh tật không? The answer is yes, because if you look at this one at the end, it has quite high in probiotics and vitamins. And of course, vitamin and probiotics are good for health, right? And it is sour, so of course it's good for health as well. Chỗ này nó nói là cái sauerkraut, cái bắp cải mà lên men á, nó có nhiều cái vi sinh và nó có nhiều vitamin, thì đương nhiên nó tốt sức khỏe rồi. Và nó cũng có vị chua, cũng tốt sức khỏe nữa. So 13 is easy. It help prevent diseases. Yes. It's a yes. And then Leo say at least they have sauerkraut to compare with the other meaty meals that they talk about, or the other unhealthy meal they talk about. Cái chỗ này Leo nói là ít nhất họ có cái sauerkraut để mà nó tương phản lại với những cái món ăn không lành mạnh trước đó. So it means that Leo knows that sauerkraut is good for health. It further provide more information that can help prevent diseases. And you know that vitamin help prevent diseases too. Và bây giờ vitamin nó cũng giúp chống bệnh nữa, cho nên là số 13 khả năng rất cao sẽ là từ yes. The answer is yes. Some people might argue that, okay, even though they say probiotics and vitamin, but it doesn't directly say it help prevent diseases, so it might be no information. Một số người có thể nói là cái thông tin trong bài nó nói là nó có chứa probiotics, chứa vi sinh và vitamin, nhưng mà chắc là nó giúp phòng ngừa bệnh đâu. Nó đâu có trực tiếp nói vậy đâu. Cho nên có thể là no information. So 13 it's debatable. Số 13 này khá là có thể là mang tính tranh luận đấy. Có thể là yes hoặc là no information. It could be yes, could be no information as well. But as the author of this book, I choose yes. Nhưng mà đối với lại cái cuốn sách này, tôi là cái người tác giả thì tôi chọn yes. Alright. Okay, let's come to extra exercises, part E. 1.9. So there is a mistake with articles in some of these sentences. You have to correct them. But in fact, there are a lot of mistakes with articles in some of these sentences. You have to correct them all. Cái bài này yêu cầu là có một cái lỗi sai với những tiêu đề, những cái mạo từ ở trong một số những cái câu này, nhưng thực sự có rất nhiều lỗi sai, phải một cái đâu. There's a lot of them and you need to correct them. Các bạn phải chỉnh sửa sai, sửa chúng. So number 1, my brother is or a bartender. Because you're talking about the job of someone, you need to use an, okay? Nói về công việc người nào đó phải dùng an. My brother is a bartender or a bartender. He works in a bar, because you are introducing a bar for the first time. Mình đang giới thiệu ra cái bar này là lần đầu tiên. He works in a bar. Anh ta làm việc trong một quán bar in one of the most crowded district, because most here you are using a superlative adjective form. There must be the before that, okay? Dùng dạng tính từ so sánh nhất phải có the ở đây. In one of the most crowded district in the city. Because basically now no one say that they work in a city. Không có ai nói là tôi làm việc ở trong một thành phố đó, mà phải là tôi làm việc trong cái thành phố này. It's like they work in one of the most crowded districts in the city. And also, in this context, surely the two people, they know what city they are talking about. Trong cái ngữ cảnh này thì chắc chắn là hai cái người nói chuyện họ đã biết là cái thành phố nào nó nói đến. Okay, so number 2, back in the 1980s, teachers. So teacher in general, so there should not be an article here. Cái chỗ teacher này nó nói chung là những giáo viên, cho nên nó sẽ không có mạo từ gì cả ở đây cả. Teachers were not able to find out why children. So here children in general as well. So no article at all. Chỗ này nói chung là trẻ nhỏ, nói chung nó không có nói về trẻ nhỏ nào cả, cho nên là không có mạo từ giờ ở đây.
were not able to find out why children act out so much during classroom practices. Now, classroom practices in general, so we don't want to talk about any particular classroom practices. And also here is plural, so no article. Cái chỗ này là những cái bài tập, những cái bài thực hành trong lớp nói chung thôi, chứ không có muốn nói về một cái bài thực hành trong lớp nói riêng nào cả. Những buổi thực hành trong lớp nói riêng nào cả, cho nên là không có mạo từ gì hết. Và nó cũng là số nhiều nè. So, back in the 1980s, teachers were not able to find out why children act out so much during classroom practices. Quay lại những năm 1980, những giáo viên nói chung đã không thể nào tìm được lý do tại sao những đứa bé nói những đứa trẻ con nói chung nó act out, nó quậy phá, nó la lối om sòm, quậy phá quá nhiều trong những cái buổi thực hành trong phòng học. Number 3 is correct. Everything is correct in number 3. Tất cả mọi thứ đều đúng ở câu 3 nha các bạn. During workers of our companies receive aid from others and they can enjoy free coffee and can take a nap in the building in order to work more efficiently. Trong công việc, những công nhân trong công ty chúng tôi nhận được cái trợ giúp từ những người khác và họ có thể hưởng cái cà phê miễn phí và có thể take a nap là ngủ trưa, tạm ngủ chút xíu trong cái tòa nhà, trong cái tòa nhà này nè, this building, in this building, in order to work more efficiently, để mà có thể làm việc một cách hiệu quả hơn. So number 3 is all correct. Number 4, the apple in the fridge is too old already, because in this context the person wants to specify what apple, which apple. It's the apple in the fridge is too old already. Trong ngữ cảnh này, cái người nói muốn nhấn mạnh là cái trái táo nào, đó là cái trái táo trong cái tủ lạnh á, cụ thể. So there must be the apple. It's too old already. Trái táo trong tủ lạnh á, nó cũ quá rồi nha. You should throw it away to prevent maggots. Maggots is maggots in general. You don't want to talk about particular any maggots. So there's no D here. Or mold in general as well. You don't want to talk about any kind of mold, any particular modes. So mold here should have an S as well because you're using a plural form for maggots. So mold should also be with S as well. And it's countable, so there should be an S after mold, but there's no the here. Cái chỗ này á là anh chị nên dục nó đi ngay để mà phòng tránh mấy con dòi và mốc nó mọc lên. Thì dòi và mốc nói chung không có giờ gì hết. Và chỗ này maggot số nhiều thì mold cũng nên có số nhiều luôn. Nó là danh từ số nhiều mà, danh từ có thể đếm được mà. So number 5, these are the volunteers that helped helps victim of a flood last month. So basically, you want to talk specifically about which volunteers. So you have to put the before that. Chúng ta đang nói cụ thể về những cái volunteers nào, những người tình nguyện nào. Đó chính là những người tình nguyện mà nó giúp những nạn nhân của cái vụ mà lụt lội tháng rồi, cụ thể mà. And here, the victim is actually the victim of the flood last month, because you want to specify like which flood and which victims. Mình muốn nói cụ thể là nạn nhân nào, đó là nạn nhân của cái vụ mà lụt lội. Mà vụ lụt lội nào? Đó chính là vụ lụt lội tháng rồi. Cụ thể là cái nào? You want to specify everything. So helped the victim of the flood last month, the volunteers. And then number 5, they should receive the recognition for their efforts. Họ nên nhận được cái sự mà thừa nhận cho những nỗ lực của họ, sự công nhận cho những nỗ lực của họ. They should receive the recognition for their effort. Cái sự thừa nhận. The recognition for their effort.
What recognition? It's the recognition for the effort. You want to specify that. So the recognition. Họ nên nhận được sự thừa nhận nào? Sự thừa nhận nói chung là gì? Sự thừa nhận ở đây là sự thừa nhận cho nỗ lực của họ đấy. Cụ thể phải có the. So number 6. So number 6, university. So it starts with a U, right? Which is U, even though, okay, so U, it's basically, it sounds, it starts with a Y, which is not a vowel. A Y sound, which is not a vowel. So that's why you have to say a university or a university, but not an university, okay? Cái chữ U tiếng Anh là U, nó bắt đầu bằng chữ Y, không phải là nguyên âm nha. Cho nên phải là a university hoặc là a university, chứ không phải là an. So a university has just been built near to the local hospital that I often go to for medical checkups. Here, we want to talk about a specific local hospital that I go for medical checkup, not any general local hospital. Cái chỗ này mình muốn nói một cái bệnh viện địa phương cụ thể, đó là cái bệnh viện mà tôi hay đi cho kiểm sức khỏe, chứ không phải bệnh viện nói chung nào cả. Cho nên phải có the nè. Một cái đại học vừa mới được xây dựng. So we want to talk about a new thing now, something that people don't know. So we introduce it for the first time. So a university. Cái chỗ này là mình muốn giới thiệu ra một cái điều, đó là một bệnh viện, một cái đại học mới vừa được xây, giới thiệu lần đầu tiên phải có a ảnh như thế này. Còn cái chỗ này là the local hospital, và mình nói rõ là cái bệnh viện địa phương nào, đó chính là cái bệnh viện mà tôi thường đi khám sức khỏe. Cho nên phải có the ở đây. Number 7, turquoise. Turquoise, basically it's a color that looks like when you mix green and a bit of white and a bit of blue, it becomes a bit turquoise, you know. Cái màu xanh lơ, turquoise, là khi mình trộn lửa màu xanh lá cây với lại một chút xíu màu trắng và có thể chút xíu màu xanh dương nữa. Turquoise. So basically, there's no article before the color turquoise. So before color, there's no article at all. Trước màu sắc làm gì có mạo từ đâu. We say yellow, red. We don't say the yellow, the red, or something like that. So turquoise is a color or a color found between green and blue. Màu xanh lơ là một cái màu, một mà. So a is actually number 1 as well. So turquoise, it's one color or a color found between green and blue. So green and blue are color, there's no article before that. Xanh lơ là một cái màu được tìm thấy giữa cái màu xanh lá cây và màu xanh dương, thì mấy cái màu này làm gì có mạo từ đứng trước nữa đâu. Okay, number 8. The United Arab Emirates. Remember, any country that form many other smaller parts or smaller groups. So if you group it into like a bigger entity, it receives the. Nếu mà một cái nhóm nào đó mà được tạo thành bởi nhiều cái nhỏ hơn, nhóm lại thành một cái thực thể lớn hơn, thì đều có the đằng trước. The United Arab Emirates, it's composed of 7 states. Its most popular city, Dubai. There's no the before that. Không có the đằng trước Dubai. It's an international hub for business, world trade, and many other things. So no the here. Không có the ở đây, không có the ở đây. Này là is an international hub for business, world trade, and many other things. Cái chỗ nó gọi là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất á, thì được tạo thành bởi 7 cái state, 7 cái bang liên bang khác nhau, 7 cái bang khác nhau. Cái thành phố mà đông dân số nhất của nó tên là Dubai, chứ không có the Dubai vậy đó, là một cái trung tâm quốc tế cho chuyện doanh nghiệp, kinh doanh, mậu dịch thế giới
và nhiều thứ khác. Là một trung tâm, là một cái nơi, một cái trung tâm. It's an international hub for business, world trade, and many other things. So we want to talk about international hub for the first time. We want to introduce that new information. So we use an international hub here. Cái chỗ này mình muốn giới thiệu một cái điều, đó là điều mới, đó chính là một cái trung tâm quốc tế. Cho nên mình phải có an ở đây. Mà dùng an ở đây phù hợp. Tại vì I mà bắt nguồn từ bộ nguyên âm. For business, world trade and many other things. So we want to talk about world trade in general. There's no the or an anything. Cái chỗ này nó nói business, world trade nói chung thôi, và nhiều thứ khác nói chung thôi, không có nói riêng, cho nên là không có the gì hết á. So number 9. So for continents we do not use articles. Cho lục địa nhớ không thì không có articles. So Africa, it's a continent because of course C, it starts with a C, continent with K sound, and that is a consonant. So a continent. Cái chữ continent bắt đầu chữ K, nó là một cái phụ âm, cho nên là nó phải là a continent mới đúng. Africa, it's a continent or a continent that is full of exciting developments. Recently, the continent. So the first thing here, so when we talk about a continent, we introduce that new information. So it's a continent here, but here we already know what continent we're talking about. So it received a definite article, the here, the continent. Cái chỗ đầu tiên này mình muốn đưa ra một thông tin mới, đó là một cái lục địa mà đầy những sự phát triển thú vị. Cho nên cái chỗ này nó phải có an đầu tiên. Nhưng mà lần thứ hai mà nó biết nói về lục địa nào rồi, cho nên là phải có mạo từ xác định the ở đây không. Recently, the continent has managed to build an impressive economy. Gần đây cái lục địa đó đã có thể xây dựng nên một cái nền kinh tế ấn tượng. So impressive start with an I, which is a vowel. So unimpressive. Cái chỗ này là I, là impressive bắt đầu chữ y ngắn, là một cái nguyên âm, cho nên là unimpressive economy. However, its nations are in constant threat from outside interventions. We want to talk about outside interventions in general, not any specific outside interventions. So no article. Chỗ này á, là những đất nước của nó, tuy nhiên những đất nước của nó là đang ở trong một cái mối nguy cơ thường nhật của những sự mà can thiệp nước ngoài. Nói chung thôi, không có can thiệp nước ngoài nói riêng nào cả, không có đào gì đó. Okay, now let's move on. So the same thing, the United Nations. Because United Nations are composed of many nations, right? So the United Nations. Liên Hợp Quốc là được tạo thành bởi nhiều đất nước. Cho nên là có the United Nations has an army. So here is a new information. So you talk about new information for the first time. An army. And it starts with an A, so a vowel. So an army. Cái chỗ này là mình đưa ra một thông tin mới, đó là một cái quân đội. Mà đưa thông tin mới lần đầu tiên phải là có an. Trong trường hợp này A là một nguyên âm, cho nên là an army that can intervene in case of conflicts in general. So no article. Chỗ này là mình muốn nói về những cái xung đột nói chung, cho nên là sẽ không có mạo từ gì hết ở đây. The United Nations has an army that can intervene in case of conflicts. Liên Hợp Quốc có một cái quân đội mà có thể can thiệp trong trường hợp có xung đột. Trường hợp những xung đột nhé. Number 11. So when we want to talk about an immobile body of water like a lake, no article. Nhớ không các bạn?
khi mà nói về một cái thân thể hoặc là một cái lượng nước mà không di chuyển được, ví dụ một cái hồ đi, một cái hồ thì không có the. So number 11, no the. So Lake Balaton is located in the country of Hungary, because here we want to specify which country, right? Cái chỗ này mình muốn nói rõ là đất nước nào, đó chính là đất nước Hungary. Hungary. We want to specify which country is a country of Hungary. So the country of Hungary. It is one of the largest lake in Central Europe. So once again, regions of the world, there's no the. Những vùng trên thế giới hoặc là những cái lục địa. Region of the world or continents, no the, no article. But here, superlative adjectives, the largest lake. Chỗ này là tính từ số thấp nhất phải có the nè. Chỗ này lục địa hoặc là vùng thế giới không có the nè. And attract a large number of visitors per year. So here visitor in general, no article. Chỗ này là visitor nói chung, không có article gì hết, không có mạo từ gì hết. Mà chỗ này là một thông tin mới nè. Một lượng khách lớn, một lượng du khách lớn hàng năm. Đó là thông tin mới đưa lên lần đầu tiên, phải là a không? So here it attracts what? It's a new information here. It attracts a large number of visitors per year, or a large number of visitors per year. Thông tin mới nè, có an nè, a, trường hợp này là a. So Lake Balaton is located in the country of Hungary. It's one of the largest lake in Central Europe and attracts a large number of visitors per year. Hồ Balaton được tọa lạc ở nước Hungary. Nó là một trong những cái hồ to bự nhất ở Trung Âu, vùng Trung Âu, vùng phía trung của châu Âu á, và hấp dẫn một lượng du khách lớn hàng năm. So 12, it's okay. So rosemary is the name of the plant, so there's no the an or whatever. Cái chữ hương thảo rosemary là tên của một loại cây. Nó không có mạo từ gì hết đằng trước. Rosemary is a plant because here we want to classify things as belonging to a group. This is a group of plants. Chỗ này là muốn phân loại cái cây hương thảo này, rosemary này, nó thuộc về cái nhóm những cái loài cây, phân loại, cho nên phải là a plant ở đây. Of the genus Salvia, của cái chi Salvia. Chi hay họ, nhưng không nhớ genus là chi hay họ nữa. Ok, genus Salvia. Mình muốn nói là genus nào rõ ràng có tên rồi nè, xác định rồi nè, nó là phải có mạo từ xác định the không? So this is a specific genus. It's called Salvia. So the genus Salvia. It is commonly used in culinary arts of the Mediterranean region. Vùng Địa Trung Hải, của cái vùng Địa Trung Hải. It is commonly used in culinary arts of the Mediterranean region. This is a region in particular. This is a region in particular that should be the. Like for example, we say the Southeast Asia nations, the Southeast Asia region, vùng Đông Nam Á. The Eastern region, cái vùng mà phía đông. Like we want to talk specifically about a region. That is the Mediterranean region. Mình muốn nói cụ thể là cái vùng nào. So the. Cây hương thảo là một cái cây của cái genus Salvia. Nó thường được sử dụng trong nghệ thuật nấu nướng của cái vùng Địa Trung Hải. 13. The gym is closed until the pandemic is over. Phòng gym này đóng cửa cho đến khi cái dịch bệnh á, nó kết thúc. So people in general, people have to work out at home. Mình muốn nói là cái phòng gym cụ thể này trong cái thông báo này nè, phòng gym này bị đóng cho đến khi cái dịch bệnh này, ta biết là dịch bệnh gì, là nó kết thúc.
nó xác định the gym, the pandemic, so it's definite article the. But here, people in general, người ta nói chung phải luyện tập thể dục thể thao ở nhà, chứ không phải là căn nhà cụ thể nào cả, cũng không phải là người ta cụ thể nào cả. So no specific people or home, no specific home. So the people have to work out at home. Cho nên không có the gì hết á. Tại vì nói chung mà. Cái phòng gym này bị đóng cửa cho đến khi dịch bệnh á, nó kết thúc, cái dịch bệnh nó kết thúc. Cho nên con người ta nói chung phải luyện tập thể dục thể thao ở nhà, chứ không phải là cái nhà nào cả. Alright, now let's come to 1.10. You have to fill in the gaps with a and the. Alright, no article if no article is needed. Bài này cũng tương tự, các bạn phải điền vào a and the hoặc là no article. Nếu mà không có cần tiêu đề thì no article. Okay, so this talks about what constitutes a healthy diet. Bài này nó nói về chuyện điều gì cấu thành nên một cái chế độ ăn lành mạnh. Okay, so 22 of them. Okay, I'll explain and then I'll try to read it again and then I'll translate for you, okay? Mình sẽ giải thích tại sao, sau đó là mình sẽ đọc lại và các bạn luyện phát âm, sau đó là mình sẽ dịch nghĩa. Okay, so number one is no articles because we want to talk about people in general at first. Đầu tiên mới vô là nói về con người ta nói chung thôi, không có giờ gì hết. People often can wonder about their meals, whether food is nutritious enough. So, whether the food is nutritious enough. Because here, before that, we talked about their meals already. So here, we use the food to refer back to their meals. Cái chỗ này mình đã nói về cái chữ their meals, những bữa ăn của họ nè. Liệu rằng nếu mà thức ăn đó có đủ dinh dưỡng hay không, thì là mình muốn nhắc lại cái their meals này bằng, cho nên mình phải dùng cái the food để nhắc lại. Số 3, number 3, it's no article because we want to talk about health experts in general. Số 3, không mạo từ bởi vì chúng ta muốn nói về những chuyên gia sức khỏe nói chung. Số 4, number 4 is different opinions about the different constituents that a good diet should contain. So here we don't want to talk about different constituents in general. We want to specify what different constituent. That's the different constituents that a good diet should contain. Số 4 này nó nói rõ là những cái thành phần khác nhau nào cụ thể, chứ không phải là thành phần khác nhau nói chung nè. Đó chính là cái thành phần khác nhau mà một chế độ ăn tốt nó nên chứa. Cụ thể là như vậy. Cho nên có the. Số 5, number 5, a good diet should contain. That a good diet should contain, mà một chế độ ăn tốt nên chứa đựng. That one good diet should contain. So a and is also one too. So a good diet should contain. Một chế độ ăn tốt nên chứa đựng. Number 6. However, they all agree on the fact that it's not a random fact. It's a specific fact that people should vary the types of food that they consume. Đây là cái sự thật hiển nhiên, nói riêng, đó chính là sự thật hiển nhiên nào? Đó là sự thật hiển nhiên rằng con người nói chung nên đa dạng hóa cái loại thức ăn mà họ nên tiêu thụ. Cho nên chỗ số 6 này phải là the fact nha, nó nói cụ thể. Số 7 này là con người nói chung. So 7 is like general, so no articles, không có mạo từ. Vary the type of food that they consume. It's specified like what type. It's the type of food that they consume. Số 8 là cái loại cụ thể, là cái loại thức ăn mà họ ăn tiêu thụ đó. Nó cụ thể chứ phải có the. Số 8. Number 9. For instance, a doctor might advise. So here we want to talk about just a random doctor. A doctor. Mình muốn nói về một cái bác sĩ nói chung, một cái bác sĩ nào mà đó mà ngẫu nhiên thôi, một người bác sĩ. A doctor or one doctor, random doctor. A doctor might advise that a meal or one meal should contain at least a portion of fruits, which is one portion of fruits, a portion of vegetables,
một cái khẩu phần này, một cái khẩu phần kia, một khẩu phần rau, and 2 portion of either rice or meat, and meat or noodles and beans. So here A in 11 and 12 means one. Cái số 1, cái số A ở cái số 11, 12 này có nghĩa là một đấy, một khẩu phần trái cây, một khẩu phần rau và 2 khẩu phần thịt, hay cơm, thịt và cơm, hoặc là mì, hoặc là và đậu. Number 10 also one meal, so a meal. Number 9 is also a doctor is one doctor. Số 9, số 10 này cũng là số 1 thôi. A nè. 13. It's no article because we want to talk about nutritionists in general. Số 13 cũng nói về những nhà dinh dưỡng học nói chung, không có học từ gì hết. So number 13, number 15 basically stating that the components of a good diet. So 14, we don't want to talk like, you know, we don't want to talk about components in general. It's specific. What components? The components of a good diet. A here in number 15 mean one. Chúng ta nói lên rằng những cái thành phần cụ thể nào? Thành phần cụ thể là những cái thành phần của một cái chế độ ăn tốt. 14 là có the, 15 có a là vậy đó. Depending on number 16 is no article because when we talk about sex, it's just a general term, no article. Nói về giới tính nó chỉ là một cái khái niệm chung, general term thôi, không có mạo từ. Mình không muốn nói cụ thể là cái giới tính gì, cho nên là cái chữ sex nó nói riêng, nói chung thôi, sex in general. So no article, không mạo từ. Age, workload and health conditions. Number 17, it's taking a, sorry, at 17 it's, oh, sorry, 17 I think is plural here, so there should not be any article. Số 17 phải là không mạo từ mới đúng nha các bạn. Chỗ này đáp án nó sai á. So number 17 is no articles. It's taking gym goers building muscles as an example. An here mean one. Lấy những người đi tập gym xây dựng cơ bắp như là một ví dụ, as an example. They need a lot of proteins in diet, therefore having 2 portion of chicken breast and 1 of beans might work better for them. Number 19, it's on the other hand, an office worker who sits for at least 8 hours per day. So now we want to talk about one office worker. So an office worker. Chỗ này muốn nói về một cái người làm việc văn phòng. An office worker. Các bạn nhớ là người làm văn phòng là office worker chứ không phải là officer nha. Officer là sĩ quan làm việc cho công quyền, chính quyền. If you work for the government, you are called an officer. But if you work in the office only and you don't work for the government, you are only an office worker. Remember that. On the other hand, an office worker who sits for at least 8 hours per day might need a diet, một chế độ ăn that has much less carbohydrates. 20s, a diet, because we want to talk about one diet for one office worker. Mình muốn nói về một cái chế độ ăn cho một cái người làm việc công văn phòng. Okay, therefore 21 is half a portion of rice. So a here mean one again. Cái chỗ 21 này, cái chữ a này có nghĩa là số 1 nữa. Half a portion of rice, một nửa cái khẩu phần cơm. 22 is no article because we want to talk about meat in general. Mình muốn nói về thịt nói chung thôi, thay vì tiêu thụ thịt nói chung thôi. Okay, so now let me read again and then explain in Vietnamese. Bây giờ mình sẽ đọc lại các bạn tập phát âm nha, và mình sẽ giải thích ý nghĩa tiếng Việt. Moment. What constitutes a healthy diet? What constitute a healthy diet? People often wonder about their meals, whether the food is nutritious enough.
nutritious enough? Or is it too much? Is it too much? Health experts often have different opinions about the different constituents that a good diet or a good diet should contain. However, they all agree on the fact that people should vary the types of food that they consume. For instance, a doctor might advise that a meal should contain at least a portion of fruit, a portion of vegetables, and 2 portions of either rice and meat, or noodles and beans. 13. Nutritionists could have another idea, stating that the components of a good diet depend on sex, age, workload, and health condition. Taking gym goers building muscles as an example, they need a lot of protein in their diet. Therefore, having 2 portions of chicken breast and 1 of beans might work better for them. On the other hand, an office worker who sits for at least 8 hours per day might need a diet that has much less carbohydrates. Therefore, half a portion of rice, bread, or noodles might be better for them. Instead of consuming meat, they could choose to add more beans, cauliflower, or soy products to their diet. Okay, now bây giờ mình dịch ra. Điều gì cấu thành một chế độ ăn lành mạnh? Con người ta thường tự hỏi về những bữa ăn của họ, liệu mà nếu mà cái thức ăn đấy nó có chứa dinh dưỡng, nó đủ bổ dưỡng, hoặc là nó có quá nhiều không? Những chuyên gia sức khỏe nói chung thường có những cái ý kiến khác nhau về những cái thành phần khác nhau mà một chế độ ăn tốt nên chứa đựng. Tuy nhiên, họ đều đồng tình về cái sự thật hiển nhiên rằng con người ta nên đa dạng hoặc là nên vary, ở đây là biến đổi những cái loại thức ăn mà họ tiêu thụ. Ví dụ, một người bác sĩ có thể khuyên rằng một chế độ ăn nên chứa đựng ít nhất là 1 khẩu phần trái cây, 1 khẩu phần rau và 2 khẩu phần không cơm thịt thì là mì và đậu. Những chuyên gia dinh dưỡng nói chung có thể có một cái ý tưởng khác, một ý khác. Họ nêu lên rằng những cái thành phần của một chế độ ăn tốt nó tùy thuộc vào giới tính, tuổi tác, lượng làm việc và tình trạng sức khỏe. Lấy những người đi phòng gym, đi tập thể hình, xây dựng cơ bắp như là một ví dụ. Họ cần rất nhiều protein, rất nhiều đạm trong cái chế độ ăn của họ. Vì thế chứa 2 khẩu phần, cái chuyện mà có 2 khẩu phần chicken breast là ức gà và 1 khẩu phần đậu có thể sẽ mọi thứ sẽ ổn thỏa hơn đối với họ. Mặt khác, một người làm công cho văn phòng mà ngồi ít nhất 8 tiếng một ngày có thể cần một chế độ ăn mà nó có ít cái tinh bột hơn nhiều. Vì thế, một nửa khẩu phần cơm, bánh mì hoặc là mì gói có thể sẽ tốt hơn cho họ. Một nửa thôi.
Thay vì là tiêu thụ thịt, họ nên chọn thêm vào nhiều đậu hơn, thêm vào bông cải hoặc là những sản phẩm có những sản phẩm từ đậu nành vào cái chế độ ăn của họ. Okay. Alright, now let's come to 1.11. You need to underline the most suitable words. Bài này được yêu cầu, các bạn được yêu cầu là phải gạch dưới những từ phù hợp nhất. So basically, well, there could be two good answers or one good answers. So don't think that there's only one good answer, okay? Những cái câu này có thể là nó có một số chỗ là nó có hai đáp án đúng chẳng hạn, cho nên đừng có nghĩ là chỉ có một đáp án đúng thôi nha các bạn. So this is about announcement regarding the new work policies. Cái bài này nó nói về cái sự thông báo, một cái bản thông báo là liên quan đến cái chính sách lao động, chính sách làm việc mới. So I'll just explain. This is 18 of them. I'll just explain first, okay? Mình sẽ giải thích trước đã. So number one, it's this announcement is meant to inform all of the employees working in our company, effective immediately. So you are talking about, so you are trying to give details about the announcement. So it is this announcement, but not some far away announcement somewhere. So that's why it's this announcement. Cái chỗ này nó dùng để mà diễn giải ra cái thông báo nó là cái gì. Nó phải là thông báo này chứ không phải là một cái thông báo xa xôi nào đó mà là that đâu. Cái này phải là this announcement. Chỗ này là dùng để mà thông báo cho tất cả các nhân viên làm việc cho công ty của chúng ta chứ không phải của họ. So it's our company, not their company. Because the new work policy announcement have to affect the company of ours. Our company, not their company. Một cái bản thông báo về chính sách lao động mới bắt buộc là nó phải ảnh hưởng đến tất cả nhân viên rồi, và nó ảnh hưởng đến nhân viên của chúng ta chứ không phải của họ. So it inform all of the employees in our company effective immediately, because normally an announcement of new work policy does not affect just some of the employees, you know, because it could create some kind of unfairness. So that's why it has to be all of the employees. Thường thì một cái bản thông báo nói chung, một bản thông báo về cái chính sách mà lao động, chính sách làm việc mới nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả nhân viên, chứ nó thường nó không ảnh hưởng đến một vài nhân viên đâu. Tại vì nếu mà ảnh hưởng một vài nhân viên nó gây cái sự mà không bình đẳng, không có fair, không có công bằng. Nó phải là all of the employees. This announcement is meant to inform all of the employees, all of the employees working in our company effective immediately. Cái thông báo này thì được dành để mà thông báo thông tin cho tất cả các nhân viên làm việc trong công ty chúng ta chấm có hiệu lực ngay tức khắc, ngay tức thời. Number 4, in order to improve, number 4 is no article. Because you want to talk about work effectiveness in general, so it's no article. Để mà cải thiện cái tính hiệu quả công việc nói chung thôi, tính hiệu quả công việc nói chung thôi, không có mạo từ gì cả. So no article. And to meet deadline faster, employees, number 5 is no article, because you don't want to talk about any specific group of employees. It's just employees in general. Cái chỗ này là không có mạo từ, tại vì mình chỉ muốn nói là những nhân viên cho công ty bắt buộc phải đem bữa trưa và bắt buộc phải ăn bữa trưa và ngủ trưa ở cái văn phòng của họ. Thì nhân viên nói chung thôi, chứ nó không có hề nói một cái nhóm nhân viên cụ thể nào cả, cho nên no article, không có mạo từ. Okay, number 6 is some of the people who work during this or that time, because this or that time refer to 12 p.m. to 1:30 p.m. Cái chữ thời gian đó, thời gian này là cái chỗ 12 giờ đến 1 giờ rưỡi trưa nè. Nó refer cho nên là nó có thể nhắc lại, cho nên là muốn this or that cũng được. So this or that is all okay when you're referring to something that has been said before. Some of the people who work during this or that time
can enjoy their meals, because basically meals here belong to those people working during that time, you know. So it is their meal, not mine or not yours. Cái meals này nó thuộc về những cái người này nè, cho nên phải của họ mới đúng. And nap time earlier and or later, depending on no article, depending on different work situations. We want to talk different work situations, just in general, different work situation, not any specific work situations. So there's no article. Cái số 9 này nó tùy thuộc vào nhiều cái tình huống lao động khác nhau, nói chung thôi, chứ không có muốn nói về tình huống lao động cụ thể nào cả, cho nên không có article. Number 10 is this new policy, because there's only one policy and it's this one that we're talking about. Chỉ có một cái thôi, cho nên this, và nó là cái chính sách này nè, mình đang nói về đây nè. So then this policy, this new policy is introduced to reduce the travel time back and forth between the workplace. Because workplace, there's an article of the before that. You have to understand. The workplace, the workload, the workplace. Mấy cái từ đó đều có the đằng trước cả các bạn. Lượng làm việc hay là the workplace, nơi làm việc, nó đều có the đằng trước đó. Back and forth between the workplace and nearby restaurants. When you can use this workplace, but it sounds weird when you want to say this workplace at this company that we are talking about. Mình có thể dùng this workplace, nơi làm việc này, để nói về cái công ty mà mình đang nói về, nhưng mà nó nghe nó kỳ lắm. It sounds really weird, you know. So it's the workplace. Nghe kỳ lắm cho nên là the workplace ổn hơn, and nearby restaurants. 12. However, the policy does not affect ordering food online. So we already know what policy we are talking about from all the part here. So here it is definite, so we should use a definite article, the here, the policy. Thông qua cái bài này đến cái khúc này á, là chúng ta cũng biết được là chúng ta đang nói về cái chính sách gì rồi. Cho nên là nó xác định, nó phải dùng mạo từ xác định the ở đây. However, the policy does not affect ordering food online. Okay, let me read it. In order to improve work effectiveness, in order to improve work effectiveness and to meet deadlines faster, employees must have their lunch and lunch nap in their own office from 12 p.m. to 1:30 p.m. 1:30 p.m. để mà cải thiện cái hiệu quả công việc và để mà có thể bắt kịp những cái deadline, bắt kịp những cái hạn chót nhanh hơn. Những nhân viên bắt buộc phải ăn buổi trưa và ăn ngủ trưa ở trong cái văn phòng của riêng họ từ 12 giờ trưa đến 1 giờ rưỡi trưa. Some of the people who work during this time or that time can enjoy their meals and nap time earlier or later, depending on different work situations. Một số người mà làm việc từ cái thời điểm này hoặc thời điểm đó có thể hưởng thụ hoặc có thể là thưởng thức bữa ăn của họ và thưởng thức cái thời gian và hưởng thụ cái thời gian mà nghỉ trưa sớm hơn hoặc là trễ hơn, tùy thuộc vào nhiều cái tình huống lao động khác nhau. Number 10. This new policy is introduced to reduce the travel time back and forth between the workplace and nearby restaurants. However, the policy does not affect ordering food online. Cái chính sách mới này thì được giới thiệu, được đưa vào để mà giảm thiểu cái thời gian đi lại tới và lui giữa cái nơi làm việc và những cái nhà hàng kế bên cạnh. Tuy nhiên cái chính sách này nó không có ảnh hưởng đến chuyện chuyện mà đặt đồ ăn trên mạng. Okay, so 13, 14, okay. Besides, to ensure that the turnover rate is low, 13 it's our company or the company
because we know which company we're talking about right now, so it should receive a definite article, the company. However, we can use our company as well, no problem. Cái chỗ này mình đã biết là đang nói về công ty nào rồi. Đến khúc này là biết rõ là biết nói công ty nào rồi, cho nên nó cần có mạo từ xác định the. Hoặc mình có thể dùng là công ty chúng ta, chúng tôi, our company cũng được, chứ không dùng a. So 13 is our, or the company has decided to offer performance-based bonuses for the employees who manage to sell more products or win important contracts. So here we want to talk about the groups of employees, in a specific group of employees who manage to sell more products or win important contracts. Cái số 14 này mình muốn nói về một cái nhóm nhân viên cụ thể nào. Đó chính là nhóm nhân viên mà có thể bán được nhiều sản phẩm hơn hoặc là thắng được những cái hợp đồng quan trọng. However, I think some employees is also okay too, also good answer too. Cái chữ some employees này cũng đúng, cũng có thể đúng. For some employees, cho một số nhân viên mà có thể, cho một số nhân viên mà có thể bán được nhiều sản phẩm hơn hoặc là thắng những cái hợp đồng quan trọng hơn. Nhưng mà our employees who manage to sell, our với lại an thì nó không phù hợp cho lắm. So our and an is not really suitable in this case. Because our employees here, it means everyone, it's not specific. Tại vì cái chữ our employees này, những nhân viên của chúng ta như vậy, nó giống như là nói chung, không nó cụ thể nhân viên nào, mà trong trường hợp này nó phải cụ thể. It should be specific in this case. Who employees, which employee you're talking about specifically. Nhân viên nào mà đang nói về một cách cụ thể, đó. Số 15, 15, for instance, each of the, not every of the, okay? It's just each of the employee could sell 30% more products than they have to. If each of the employee could sell 30% more products than they have to, then all of the workers in our or the company, but not my company, because here it's just an announcement. Using my company would sound very weird. So the company or our company is the best choice. Số 17 này dùng cái không báo này mà nó ghi chữ, nó dùng cái giọng văn nó ghi là công ty của tôi, nó nghe kỳ lắm. Nó phải là công ty chúng ta hoặc là cái công ty này. So 17 is our or the company. 16, you cannot say that most of the workers will receive the amount as their bonuses, because if each of the employees could sell 30% more products and most of the workers will receive a bonus, it means some will not receive a bonus, and that is not fair. It's not true to the situation. So all the workers should receive bonus. Cái số 16 này không thể nào là most of the workers được. Tại vì sao? Tại vì nếu mà mỗi cái nhân viên có thể bán được 30% sản phẩm nhiều hơn là họ phải làm, thì đúng là tất cả mọi người phải nhận được bonus chứ. Đâu phải là phần đông đâu. Nếu mà lỡ có một số người không nhận được là nó không công bằng. Cho nên 16 phải là all of the workers. 18 would receive the exact amount as their bonuses. Would receive the exact amount as their bonuses. Because the exact amount, we know exactly that the exact amount refer to 30% more products than they have to. Cái chỗ mà cái lượng chính xác này nó nói về cái số 30% nhiều sản phẩm hơn là họ phải bán á. Nó refer cho nên là nó phải xác định nó là cái gì. So it refers to 30% more products. So you should use a definite article the, because it's definite. You know exactly what amount. Biết rõ ràng sản phẩm nào, biết rõ ràng cái lượng bao nhiêu, cho nên là the exact amount as their bonuses. Okay, I'll read it. Besides, to ensure that turnover rate is low, our company or the company has decided to offer performance-based bonuses for the employees or some employees
who managed to sell more products or win important contracts. Ngoài bên cạnh đó, để đảm bảo rằng cái turnover rate là the turnover rate is basically the rate in which your company can keep employees. If they quit their jobs, the turnover rate will be quite high. Cái turnover rate nó hiểu nghĩa như là cái tỷ lệ mà người ta ở lại sau 5 năm á. Tức là nếu một số người mà nghỉ việc thì cái turnover rate công ty các bạn sẽ cao. To ensure that the turnover rate is low, để đảm bảo rằng cái tốc độ mà giữ chân nhân viên, cái nhịp giữ chân nhân viên nó thấp á, thì công ty chúng ta hoặc là công ty này đã quyết định là offer, cho phép là những cái thưởng dựa vào thành tích, performance based bonuses, thưởng dựa vào thành tích cho một số nhân viên, hoặc là cho những nhân viên mà có thể cố gắng bán được nhiều sản phẩm hơn, hoặc là thắng được những cái hợp đồng quan trọng. Ví dụ, for instance, if each of the employee could sell 30% more products than they have to, then all of the workers in our or the company would receive the exact amount as their bonuses. The exact amount as their bonuses. Ví dụ nếu mà mỗi một nhân viên có thể bán được nhiều hơn 30% sản phẩm so với là họ phải làm, thì tất cả những nhân viên, tất cả những người lao động trong công ty chúng ta hoặc là công ty này sẽ nhận được cái lượng chính xác y như vậy, như là cái phần thưởng của họ, như là cái thưởng thêm của họ. Alright, now let's come to 1.12. You have to fill in the gaps with the vocabulary from the box below, and alternative answers are possible. Các bạn phải điền vào những cái khoảng trống với cái từ vựng từ cái hộp bên dưới này nè. This one is like the box. And of course, there could be several different answers. Là đương nhiên có thể có nhiều câu trả lời khác nhau, tùy chọn mà thay thế. Những tùy chọn thay thế là đều có thể nha. Tức là có thể có nhiều câu trả lời khác nhau. Okay, and here you have to, this is like a kind of speaking practice in which you have to describe a good time that you had. Cái này như một cái loại mà speaking practice thôi, mình trả lời theo một cái mẫu nào đó. Các bạn buộc phải miêu tả một cái thời điểm rất là tuyệt vời các bạn đã từng có, miêu tả một thời điểm tốt, một thời điểm tuyệt vời mà các bạn đã từng có. You should say what it was. Trải nghiệm gì vậy? Nó từng là trải nghiệm gì vậy? When you had it. Các bạn đã từng có cái trải nghiệm đó lúc nào? Who was there? Ai đã từng ở đó? What happened that made it a good time? Điều gì đã diễn ra mà nó đã làm cho nó trở thành một cái thời điểm tuyệt vời? How you felt about that experience? Bạn cảm thấy thế nào về cái trải nghiệm đó? And you have all these words you can put in there. All, some, there, most, my, each, none, every, this, that, neither, these, those, his, her, and ours. Okay, so it's 20 of them. This is the hardest exercise and you need to really think carefully, and there could be several different answers too. So my explanation here might only cover like one way of thinking. There might be different versions of answers, okay? So if you have this and that answer here, it might also be true. So it's not necessarily wrong, okay? Be careful. Cái bài này là cái bài khó nhất nha, tại vì nó có thể có nhiều cái câu trả lời khác nhau, cho nên là cái câu trả lời của mình nó chỉ là một cái câu trả lời gợi ý thôi. Mà nó đúng thì đương nhiên có thể những câu trả lời các bạn cũng có thể đúng mà cũng có thể sai. Okay, so I once went to a mountainous area near to my city, and it was one of the most enjoyable time for me and some of my friends who came along. Tôi đã từng một lần đến một cái khu vực đồi núi gần cái thành phố của tôi, và nó đã là một trong những cái thời điểm mà sướng nhất, hưởng thụ tốt nhất hay là sướng nhất
cho tôi và một số đứa bạn của tôi mà đi cùng. We went there by car and Lucy was driving Lucy was driving her new car, which she had bought just a week before. Chúng tôi đến đó bằng xe hơi và Lucy đang lái cái xe mới của cô ta, của cổ, mà cổ đã mua chỉ một tuần trước đó. So of course she bought just a week before. Of course it's her new car. Số 4 chắc chắn là her rồi. Number 4 surely is her new car. Number 1 can also near to our city, but then our city sounds weird because you mentioned I went to a mountainous area. It should be near to my city, right? Our city can also include some of my friends here. Cái chữ our city có thể nó refer với lại tôi và một số bạn của tôi nữa, nó mới là thành phố của chúng tôi. Nhưng mà đằng trước đó là tôi, I went to a mountainous area, thì nó dùng chữ my city nó phù hợp hơn. Okay, so let's continue to number 5. None of us had the experience of traveling to the mountains before, except Lucy. So it's no surprise that each of us was so excited for this trip. However, you can say that trip as well. Cái số 7 này có thể là that hoặc là this trip. Chuyến đi này, chuyến đi đó. Không có ai chúng tôi, none of us, đã có cái trải nghiệm về chuyện đi lại đến những vùng đồi núi trước đây, trừ Lucy, cho nên là chẳng có ngạc nhiên gì rằng là tất cả chúng tôi đã rất là hào hứng cho chuyến đi này hoặc chuyến đi đó cũng được. When we reach a point roughly 750 meters above the sea level, all of us, or each of us, could feel that the air had become a little cooler and thinner, but undoubtedly fresher than when we started. Số 8 có thể là tất cả chúng tôi hoặc là mỗi chúng tôi đều cảm thấy rằng cái không khí nó trở nên hơi lạnh hơn chút xíu và nó mỏng hơn chút xíu, nhưng mà không còn nghi ngờ gì nữa, nó sạch hơn là khi chúng tôi mới bắt đầu. Khi chúng tôi đạt được cái điểm mà gần 750m bên trên mực nước biển thì chúng tôi mới cảm thấy điều này. So number 8 can be all of us or each of us. Okay, we looked around and found ourselves surrounded by short trees and shrubs, some of which we are trying to refer to the short trees and shrubs here with some of which. Chúng ta đang cố gắng nói nhắc lại, tham chiếu nhắc lại những cái được nói tới trước đó, là mấy cái cây nhỏ, cây thấp và bụi cây nhỏ, cây thấp. Một số cái cây đó, some of which looked like they could harbor small animals. Chúng tôi nhìn xung quanh và thấy bản thân chúng tôi bị bao vây bởi những cái cây và cây bụi thấp. Một số cái cây nó nhìn như là chúng có thể nó chứa những cái con động vật nhỏ. However, when we arrived, it was already approximately 5 o'clock in the evening. And each of us, or all of us, could see clearly the sun close to the horizon. Khi chúng tôi tới nơi thì nó đã gần sắp xỉ 5 giờ chiều rồi. Và all of us, tất cả chúng tôi, hoặc là each of us, mỗi chúng tôi, có thể nhìn thấy rõ ràng mặt trời gần cái bầu chân trời, gần cái đường chân trời. Đường chân trời. Okay, I and one of my friend Mark set up our tents and prepare the fire. Set up our tents. Tôi và some of my friends và một cái người bạn của tôi tên là Mark. Number 11 can be one of our friends, Mark, but because here I, so it should be my friend, you know. Cái số 11 nên là I thì là my friend đi, chỗ này là I thì là my friend đi. Một tôi và một cái người bạn của tôi, chứ không phải là tôi và người bạn của chúng ta. Nó kỳ. So I and one of my friend Mark set up our tents and prepare a fire. Because there are many tents, so it should be for everyone, right? So it's our tents. Nó có nhiều cái lều như thế này là nó sẽ dành cho tất cả mọi người, cho nên phải là những cái lều của chúng tôi, nghe đúng hơn.
Set up our tents and prepare a fire. Tôi và một người bạn của tôi tên là Mark đã cắm lều lên, dựng mấy cái lều của chúng tôi lên và chuẩn bị ngọn lửa. After an hour, we all sat down and enjoy our tea. We all sat down and enjoy our tea watching the sunset. Sau 1 giờ đồng hồ, chúng tôi tất cả đều ngồi xuống và thưởng thức cái trà của chúng tôi. Thưởng thức ly trà chúng tôi, ngắm nhìn hoàng hôn. I could see the sky changing from light yellow to indigo and then dark blue. Tôi đã có thể nhìn thấy bầu trời chuyển từ cái màu vàng nhạt đến màu indigo, là cái màu mà màu chà, cái màu mà nó tím tím á. Và sau đó là màu xanh đen, xanh đậm. 14. Neither or neither I or my friends. Cả hai đều không. So neither I or my friends knew how to sing well. Hai đối tượng, tôi với lại my friends. So two things, I and then my friends. So neither or either. But here it implied that neither of them know how to sing well. So it's neither or neither I or my friends knew how to sing well. Cái chỗ này là cả hai đối tượng nào đều không biết cách để mà hát hay, thì là neither hoặc là neither. Neither I or my friends knew how to sing well, but we found a song we liked and sang together and it felt great. Cả hai bạn, tôi và những bạn tôi đã không biết làm thế nào để hát hay, nhưng mà chúng tôi thấy được, chúng tôi có được một cái bài hát chúng tôi thích và đã hát cùng nhau và nó cảm thấy rất là tuyệt vời. Moment. At night, some wild animals came to us. Ở ban đêm thì một số động vật hoang dã nó tìm đến chúng tôi. I didn't know exactly what kind of animals, probably deer, foxes or something. Tôi đã không biết chính xác cái loại động vật gì. Chắc kiểu gì cũng là chắc kiểu gì cũng là cái con deer là con hươu, foxes là những con cáo hoặc là cái gì đó. But after a few minutes, I could recognize in the darkness that they or these, because we are talking about plural, right? Deer, foxes or something, we're trying to refer to them. Chỗ này chúng ta đang nói là chúng, để nhắc lại những con deer, foxes hoặc cái con gì đó, animals. Nó số nhiều cho nên phải là they hoặc là these. We could recognize in the darkness that these were animals. However, 16 can be those as well. Số 16 có thể là chữ those nữa nha. That they, these or those were wild cats. Nhưng mà sau một vài phút chúng tôi có thể nhận ra trong bóng đêm, trong màn đêm rằng chúng đã là những con mèo dại, con mèo mà mèo hoang, mèo mà ở trong rừng á, mèo rừng á. Apparently, all of them were quite reluctant to approach us, but they slowly came to us after Lucy gave them some of her food. It can be some of our food too, but definitely not some of my food because that sounds weird. Cái chỗ này là có vẻ như rằng tất cả chúng đều là khá là ngại ngùng để mà tiếp cận chúng tôi, nhưng mà chúng từ từ lại gần chúng tôi sau khi Lucy cho chúng một số cái thức ăn của cô ta, her food. Nếu mà my food cho một số thức ăn của tôi nghe nó kỳ lắm. Or you can say Lucy gave them some of our food. Lucy cho chúng một số thức ăn của chúng tôi thì nó nghe cũng ok, I think. I think our food, her food is okay too. Okay, she told us not to pet the wild animals since they might react violently, so we didn't do that. Cổ nói chúng tôi biết là đừng có pet, đừng có sờ vào mấy con, đừng có vuốt mấy con động vật hoang dã nha, bởi vì chúng có thể nó react, nó phản ứng lại một cách rất là thô bạo đấy, cho nên chúng tôi đã không có làm điều đó. Didn't do
that. But I found the whole experience quite interesting, and I wouldn't say no for another trip like this or like that. Because this and that here refer to this trip, right? So when you're referring, you can use this or that, it's okay. Số 20 là this or that cũng được, tại vì mình đang nhắc tới cái chuyến đi này. Có thể dùng this or that đều được nha. Nhưng mà tôi thấy nguyên cái trải nghiệm đó khá là thú vị, và tôi sẽ không nói không với một chuyến đi như vậy đâu. Okay, so okay, so basically that's the end of this unit 5. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.